Đáng ghét. Dù sao cũng theo sư phụ, tu luyện bấy lâu. Không thể để con chó hoang này bắt nạt được. Viêm chủ. Có quái vật. Hay gì? Kể từ khi sư phụ cưỡi Hạc Quy Tiên Thái Nhất Phong, chỉ còn lại hai kẻ vô dụng chúng ta, đến cả con chó hoang cũng đánh không lại. Một kẻ vừa không có thiên phú, vừa không có bàn tay vàng như mình chắc là độc nhất vô nhị rồi. Có người. Là đệ tử của Song Nhai Phong. Lúc sư phụ còn sống, vốn đã không thuận hòa với thủ tọa của Song Nhai Phong. Bọn họ vậy mà dám đến đào mộ sư phụ. Này, các người đang làm gì thế? Cái đó ở đây không cho nghịch đất đâu. Vâng ạ. Đáng ghét thật. Lão già này giấu đồ ở đâu rồi nhỉ? Sư phụ đã dặn rồi. Đây khốn long đinh cuối cùng nằm ở Thái Nhất Phong. Mau tìm đi. Lão già này không lẽ mang đồ xuống quan tài luôn rồi chứ? Đào lên rồi cạy ra xem thử. Không được. Năm đó lúc mình mới xuyên không tới, suýt chút nữa đã mất mạng. Chính sư phụ đã cứu mạng mình, dạy dỗ nuôi nấng, mình còn đưa mình lên núi. Mình không thể để người sau khi chết rồi vẫn không được yên nghỉ. Thằng ranh kia, rốt cuộc mày muốn làm gì? Ồ, cái đó là mộ của sư phụ tôi. Thế thì sao? Vậy nên hai vị đại ca có thể nể mặt chút, đừng làm phiền ông ấy được không? Nể mặt. Đều là đồng môn hỗn độn thánh địa, không cần phải làm căng thế đâu. Đồng môn thánh địa. Các người đừng có quá đáng quá. Ồ, ta nhớ ra rồi. Ngươi chính là cái tên ở Thái Nhất Phong nổi danh khắp nơi, luyện khí mười mấy năm mà vẫn chỉ ở luyện khí tầng 1. Ha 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 ha. 10 mấy năm. Sao lại có loại người như thế chứ? Ha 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 ha. Vô dụng. Thì lo mà đứng yên đó cho ta. Tiếp tục làm việc đi. Tại sao? Tại sao cho tôi xuyên không? Mà lại để tôi trở thành kẻ vô dụng. Cho dù tôi có nỗ lực tu luyện thế nào, tu vi cũng chẳng hề tăng lên. Chỉ là một kẻ luyện khí tầng 1. Mười mấy năm luyện khí tầng 1 sao lại có loại người này chứ? Ha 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 ha. Trấn Hưng Thái Nhất Phong ư? Đến nơi an nghỉ của sư phụ mình còn không bảo vệ nổi. Trần Nhi không sao đâu, sư phụ và Thái Nhất Phong sẽ mãi mãi ở bên con. Dù cho cả đời con đều chỉ ở luyện khí tầng 1, con mãi mãi vẫn là đệ tử mà sư phụ tự hào nhất. Phát hiện ý chí bảo vệ tông môn mãnh liệt của ký chủ, bạo kích, kích hoạt hệ thống đầu tư tông môn bạo kích. Hệ thống. Ký chủ có thể tiến hành đầu tư cho các thành viên trong tông môn ngoại trừ bản thân. Để đầu tư vật phẩm đầu tư sẽ nhận được bạo kích vạn lần ngoại trừ bản thân. Vật phẩm đã bạo kích không thể đầu tư lặp lại. Đầu tư cho thành viên khác. Nhưng hiện giờ, Thái Nhất Phong chỉ có mình thôi mà. Vượng Tài. Vượng Tài. Trên người mình trên người chỉ còn viên đan dược bình thường nhất này thôi. Hy vọng nó có ích cho mày. Phát hiện ký chủ đầu tư chỉ huyết đan cho linh thú Trấn Sơn, kích hoạt bạo kích vạn lần. Vật phẩm đầu tư biến thành cửu chuyển hóa linh đan. Cửu chuyển hóa linh đan. Đế phẩm linh đan có thể khiến huyết mạch sinh linh tiến hóa vượt bậc. Đây chẳng lẽ chính là linh thú Cửu Vĩ Thiên Hồ trong truyền thuyết. Đáng ghét, ông già này cũng nặng phết.
Mau mở ra đi. Xem thử Khốn Long Đinh có ở bên trong không. Đang mở đây sư huynh. Huynh đừng có chỉ nói mà không làm chứ. Huynh giúp một tay đi chứ. Sư huynh huynh thật là... Vượng tài, vả chúng cho ta. Người thích bị vả vào mặt đúng không? Không thích. Không thích đâu. Không thích à? Thích lắm. Thích thì ta vả cho thêm vài cái nữa. Còn ngươi nữa. Đại ca, tôi có đánh anh đâu. Nhưng mà bây giờ, mặt của ngươi vừa chạm vào tay ta đấy. Thêm cái nữa này. Ta hỏi hai người đến đào mộ sư phụ ta là có mục đích gì? Là để tìm một thứ gọi là pháp khí Khốn Long Đinh. Sư phụ nói trên đỉnh Thái Nhất chắc chắn có một cái. Còn sư phụ tìm nó để làm gì? Chúng tôi không biết thật mà. Đúng vậy. Khốn Long Đinh, chưa từng nghe sư phụ nhắc đến bao giờ. Đỉnh Thái Nhất này nghèo. Rớt mồng tơi làm gì có pháp khí nào lợi hại chứ? Đại ca, chúng tôi chỉ đều là làm theo lệnh của sư phụ thôi. Cụ thể là cái gì chúng tôi thật sự không biết đâu mà ha. Hai người các ngươi giờ, mau đi sửa lại mộ cho sư phụ ta, rồi dập đầu tạ tội với ông ấy. Mau lên. Cút mau. Sư phụ à, không lẽ người giấu giếm cái gì mà không để lại cho con sao? Con là đệ tử duy nhất của người mà. Thôi bỏ đi. Bây giờ, mình đã có hệ thống rồi. Chẳng thèm chấp mấy thứ đó. Vương Tài, từ hôm nay trở đi, sẽ không còn ai dám bắt nạt chúng ta nữa. Chúng ta sẽ từng bước một, trở thành kẻ mạnh nhất thiên hạ. Ta muốn trở thành người mạnh nhất thế gian này. Sáng lập ra tông môn mạnh nhất thiên hạ. Hệ thống của mình cần phải đầu tư vào các thành viên trong tông môn mới có thể nhận được phần thưởng. Chỉ dựa vào mình thì không được, phải nhận thêm vài đệ tử mới được. Theo lệ thường thì mình là đệ tử duy nhất, sẽ tự động kế nhiệm sư, phụ trở thành thủ tọa của đỉnh Thái Nhất. Đúng là có tư cách nhận đệ tử thật. Nhưng mà biết đi đâu mà nhận đây, mình mà đi khỏi đây, đám khốn kiếp ở đỉnh Song Nhai chắc chắn sẽ đến chiếm đoạt đỉnh Thái Nhất. Giá mà có thể ôm cây đợi thỏ thì tốt quá. Chỉ cần ngồi đây là có đệ tử tự tìm đến cửa. Sao sờ vào lại thấy mềm mềm thế này, cái gì vậy? Ôi trời. Đúng là có một con thỏ trắng lớn này. Huynh thích xem như vậy sao còn nhất quyết bắt muội mặc quần áo vào? Thích xem cái gì chứ, xem cái gì mà xem ta đây. Là chính nhân quân tử đấy muội. Đừng có nói bừa. À, mà này muội, có thể thu lại cái đuôi với đôi tai của muội được không ừm? Không hổ danh là linh thú. Trong truyền thuyết vậy mà có thể hóa thành hình người đây. Chẳng phải là đệ tử. Có sẵn sao muội? Có muốn bái ta làm sư phụ, làm đệ tử của ta không? Dạ được ạ. Không cần suy nghĩ chút nào luôn sao? Huynh đã cứu muội, còn đưa muội về núi. Tại sao muội lại không bái huynh làm sư phụ chứ? Được vậy, từ hôm nay muội chính là đệ tử của đỉnh Thái Nhất và là đại sư tỷ ở đây. Chuyện đó gọi muội là Vượng Tài mãi cũng không tiện, hay là gọi muội là Tiểu Cửu nhé. Dạ Tiểu Cửu bái kiến sư phụ. Phát hiện ký chủ đã nhận đệ tử đầu tiên. Mở khóa bảng giao diện tông môn điểm. Xây dựng tông môn hiện tại là 10 đệ tử tông môn. Đại sư tỷ Tiểu Cửu thiên phú. Huyết mạch Cửu Vĩ Thiên Hồ. Tu vi luyện khí tầng 5. Thông báo. Điểm xây dựng tông môn. Cứ mỗi khi đạt 100 điểm tu vi của ký chủ sẽ được tăng thêm 5 tầng nâng cao tu vi của đệ tử. Hoặc nhận thêm nhiều đệ tử có thể tăng điểm xây dựng tông môn. Tăng điểm xây dựng tu vi của mình cũng có thể tăng lên, mà còn tăng một lần 5 tầng, luôn bỏ qua mọi bình cảnh giữa các đại cảnh giới. Sư phụ. Theo quy định của tông môn, đệ tử mới nhập môn nên nhận được một món quà gặp mặt từ sư phụ muội. Đợi một lát. Vâng.
Cái này là thứ 5. Xưa, sư phụ đã dùng khi tu luyện. Nay truyền lại cho muội. Cảm ơn sư phụ. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Tiểu Cửu. Một món vũ khí hoàng giai hạ, phẩm kích hoạt bạo kích vạn lần món đồ đầu tư, biến thành pháp khí thánh giai Phược Long Tiên. Pháp khí, thánh giải. Khắp cả thánh địa hỗn độn cũng chẳng có được mấy món có hệ thống này rồi. Lo gì đỉnh Thái Nhất không hưng thịnh chứ. Sư phụ, Lũ vô dụng đỉnh Thái Nhất chỉ còn lại một đệ tử luyện khí tầng 1 mà 2 đứa bay cũng bị đánh cho thảm hại thế này à? Sư phụ trên đỉnh Thái Nhất đó có một con hồ ly rất lớn, ít nhất cũng có tu vi từ tầng 5 trở lên ạ. Chúng con không phải là đối thủ của nó. Luyện khí tầng 5 cái gì chứ trên đỉnh Thái Nhất từ bao giờ lại có thứ đó? Dạ, đây là thứ năm xưa. Sư phụ đã dùng tà sát phá hồn đao, pháp khí địa giai trung phẩm trong khắp thánh địa hỗn độn, cũng khá là có danh tiếng. Vật này mà xuất hiện chắc chắn sẽ trấn áp được tất cả những kẻ có tu vi dưới luyện khí đỉnh phong. Cầm lấy đao này đi, nếu còn không tìm thấy viên khốn long đinh đó thì hãy mang đầu về đây gặp ta. Rõ thưa sư phụ, rõ thưa sư phụ. Hướng. Sư phụ, người đang tìm gì vậy? Biết Thái Nhất Phong nghèo, không ngờ lại nghèo đến mức này. Ngay cả một quyển công pháp gia hồn hay đan dược cũng không có. Ở đây không có gì cả, sao ta có thể đầu tư cho Tiểu Cửu được? Ta sơ suất quá rồi. Lúc nãy bắt được 2 tên đệ tử, Song Nhai Phong đó lẽ ra nên giữ lại hết đồ đạc trên người chúng. Giang Trần ra đây nộp mạng. Vãi thật đúng là nhắc Tào Tháo là Tào Tháo đến ngay. Đi thôi. Giang Trần mau ra đây, cút ra đây. Cút ra đây, Giang Trần. Giang Trần lão tử sẽ liều mạng với người. Thái Nhất Phong từ khi nào lại có người phụ nữ thế này? Đúng vậy, nếu đưa cô ta về dâng cho sư phụ chắc chắn sẽ trọng thưởng cho chúng ta. Đến đúng lúc lắm. Đưa hết pháp khí đan dược, vật dụng và toàn bộ tài nguyên trên người ra đây. Giao sạch ra cho ta. Giang Trần, ngươi thật sự nghĩ con súc sinh này hôm nay có thể bảo vệ được ngươi sao? Dù sao thì lúc nãy người bị đánh thành đầu heo cũng không phải là ta. Để xem ngươi đắc ý được bao lâu. Sư phụ, khí thế trên thanh đao đó mạnh quá, sát khí thật nồng đậm. Tiểu Cửu. Dạ. Vi sư vừa mới nhớ ra, sáng nay vẫn chưa ăn gì, con cầm cự trước đi, con cầm cự một chút nhé. Vi sư, rút lui trước đây. Sư phụ, thanh đao đó con không đỡ nổi đâu. Con. Đây là địa giai pháp khí đấy. Hôm nay đừng hòng ai thoát được. Con còn không đỡ nổi thì ta càng không xong rồi. Vậy phải làm sao? Con không. Chờ chút. Ngươi vừa nói thứ này là phẩm giai gì? Đồ nhà quê là địa giai pháp khí đấy, chỉ đứng sau thiên giai trong các bậc pháp khí thôi. Tiểu Cửu yên tâm, có vi sư ở đây rồi, chúng không dám làm can đâu. Giang Trần sợ đến ngây người rồi sao? Đây là địa giai pháp khí đây. Thái Nhất Phong, các ngươi nghèo nàn như vậy, cả đời chắc cũng chưa từng thấy qua. Cho dù là con hồ ly lớn này cũng chỉ có tu vi tầng 5 thôi, căn bản không thể đỡ được địa giai pháp khí. Buồn cười thật. Chỉ là địa giai pháp khí rách nát mà cũng mặt dày đem ra khoe khoang sao? Song Nhai Phong, các ngươi nghèo đến mức này rồi sao? Giang Trần thằng chó, mày muốn chết à? Tiểu Cửu, đem cái mà sư phụ đưa cho con lúc trước Phược Long Tiên lại đây. Phược Long Tiên gì cơ ạ? Chính là cái thứ dài dài đó. Ồ, đúng. Nhanh lên. Sắp chết thật rồi đây này. Nhanh lên. Kẹt ở ngực rồi. Để ta. Sao có thể chứ? Chỉ là pháp khí địa giai mà cũng dám làm loạn ở đây sao? Không thể nào. Hắn rõ ràng chỉ là một tên phế vật luyện khí tầng 1. Sao có thể đỡ được một đòn của pháp khí địa giai? Lại đây. Đồ ngu, không biết tự lượng sức mình, tìm chết. Đây rõ ràng là pháp khí địa giai, mà sao có thể gãy được chứ? Pháp khí? Chẳng lẽ trên đỉnh Thái Nhất còn có pháp khí mạnh hơn cả pháp khí địa giai sao? Cái gì? Chẳng lẽ là pháp khí thiên giai? Không thể nào. Ở hỗn độn, thánh địa này làm gì có nhiều pháp khí thiên giai đến thế?
Bây giờ các người nên giao nộp hết đồ ra đây rồi chứ. Tớ. Đi thôi. Giang Trần, ngươi dám làm hỏng pháp khí của sư phụ, ngươi tiêu đời rồi. Đúng thế. Sư phụ sẽ không tha cho ngươi đâu. Ngươi chết chắc rồi. Ngươi xong đời rồi. Đi đi, đi đi. Quay về báo cho sư phụ. Lần sau lại tới, nhớ mang theo nhiều đồ một chút nhé. Cái pháp khí thánh giai này ta mà vung thêm vài cái nữa là sắp vắt kiệt sức ta rồi. Sư phụ, người lợi hại quá. Cái thứ dài ngoằng này, của người đến cả pháp khí lợi hại như vậy, cũng có thể chống đỡ được. Tiểu Cửu, Vâng, sư phụ dạy con thêm một bài học nữa. Lần sau gặp phải pháp khí địa giai, đừng có hoảng cứ, bình tĩnh, nghĩ cách giải quyết. Sẽ có phương án thôi. nhưng mà sư phụ, lúc nãy, khi người từ trước ngực con rút Phược Long Tiên ra mạnh tay quá. Ồ, chúng ta đi xem trước xem có thứ gì không đã. Sư phụ, Lũ vô dụng. Không những không tìm thấy thứ bản tọa cần, lại còn làm hỏng một món pháp khí của bản tọa. Ta giữ hai đứa ngươi lại thì còn có ích gì? Tha mạng. Sư phụ, tha mạng. Trong tay bọn họ có một món, cái gì pháp khí còn mạnh hơn nữa. Pháp khí? Có phải Khốn Long Đinh không? Không phải. Là một cái roi. Đúng là lũ vô dụng. Bản tọa đã khổ tâm tính toán suốt bao nhiêu năm qua mới thu thập được 8 chiếc Khốn Long Đinh. Bây giờ chỉ còn thiếu một chiếc ở Thái Nhất Phong. Chẳng lẽ lại bị tên phế vật luyện khí tầng 1 đó cản trở hay sao? Hơi thở này, Vân Nhi xuất quan rồi, nó đã đột phá trúc cơ. sư phụ, sao người lại nổi giận như vậy? Con đã đột phá tu vi trúc cơ thì tên phế vật Thái Nhất Phong đó có pháp khí mạnh đến đâu cũng vô dụng. Đệ tử bình thường của Song Nhai Phong này mà cũng giàu có vậy sao? Đủ loại đan dược và pháp khí. Đống này mà đem đầu tư cho Tiểu Cửu, rồi kích hoạt bạo kích vạn lần, chẳng phải là phát tài rồi sao? Đây là yêu đan. sư phụ, con cảm thấy nguồn năng lượng bên trong thứ này rất hợp với con. Yêu đan là nội đan của yêu thú, mà bản chất của Tiểu Cửu là linh thú hóa hình, nên đương nhiên có thể hấp thụ sức mạnh trong yêu đan một cách dễ dàng. Còn nếu ta muốn hấp thụ thì còn phải luyện chế thêm nhiều đan dược, hỗ trợ lại còn có nguy cơ bị tẩu hỏa nhập ma. Đã vậy, con cứ cầm lấy mà hấp thụ đi. Cảm ơn sư phụ. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Tiểu Cửu. Yêu đan địa giai thượng phẩm, kích hoạt bạo kích vạn lần. Vật phẩm đầu tư thăng cấp thành thánh giai huyết mạch nguyên tinh. Một vật phẩm thánh giai, không biết có thể giúp tu vi của Tiểu Cửu thăng tiến lên bao nhiêu tầng đây. Nguồn năng lượng thật mạnh mẽ. Con cảm thấy dường như mình sắp đột phá rồi. Đột phá rồi? Con sắp trúc cơ rồi sao? Hình như là vậy ạ. Khoảng cách giữa mỗi đại cảnh giới đều tựa như vực thẳm. Không ngờ Tiểu Cửu lại có thể một hơi từ luyện khí tầng 5 đột phá thẳng lên trúc cơ. Phát hiện ký chủ có đệ tử đầu tiên đột phá tu vi trúc cơ điểm. Xây dựng tông môn tăng thêm 100 điểm. Điểm xây dựng tông môn hiện tại 110. Tu vi ký chủ tăng thêm 5 tầng. Thưởng cho ký chủ vật phẩm thánh giai nghịch huyết sinh, linh đan. Tốt quá rồi. Tu vi bao nhiêu năm nay không hề nhúc nhích của ta, cuối cùng cũng có tiến triển rồi. Phen này ta từ luyện khí tầng 1 thăng thẳng lên luyện khí tầng 6, mà quan trọng hơn là ta đã nhận được một viên đan dược thượng giai. Nghịch huyết sinh linh đan sau khi uống và hấp thụ xong có thể khiến tu vi của ta trong thời gian ngắn thăng cấp lên hẳn một đại cảnh giới, giúp ta từ luyện khí tầng 6 biến thành trúc cơ tầng 6. Nhưng cái giá phải trả là sau khi sử dụng thực lực bản thân sẽ bị tiêu hao quá mức. Cái nào? Trái đâu? Kẻ nào? Sư phụ nói không sai. Quả nhiên có một pháp khí bất phàm, chỉ tiếc lại rơi vào tay phế vật. Thật là phí của trời. Lại là người của đỉnh Song Nhai. Các người chưa xong chuyện đúng không? Ngươi tưởng ta thèm đến cái nơi rách nát này, chắc đưa Khốn Long Đinh và pháp khí trong tay cô ta cho ta, rồi dập đầu 3 cái, ta có thể tha cho ngươi một mạng khoan đã. Đỉnh Thái Nhất lại có tuyệt sắc giai nhân thế này. Nhóc, còn ngoài những thứ vừa rồi thì nữ tử này cũng phải đi theo ta. Con dám ở đây nói lời ngông cuồng.
Để lại toàn bộ tài nguyên trên người ngươi rồi khai ra cho rõ chuyện về Khốn Long Đinh. Ngoài ra cái chết của sư phụ ta có phải có liên quan đến ngươi không? Nếu không, ta sẽ đánh ngươi như đánh quay. Sư phụ tên này cũng có tu vi trúc cơ cảnh. Đừng hoảng, ngươi cũng trúc cơ sao? Ồ, ngươi vậy mà đã trúc cơ rồi. Nhưng đáng tiếc giữa các trúc cơ cũng có sự chênh lệch. Sư phụ, tu vi của hắn trên con là còn cao hơn 2-3 tầng. Tiểu Cửu không phải con có Phược Long Tiên sao? Đánh hắn đi. Sư phụ hắn cũng có pháp khí lợi hại. Pháp khí khá đây, tiếc là người quá yếu. Ngươi, sư phụ con đánh không lại hắn. Cái gì? Vị huynh đài này, ta nghĩ mọi người hiểu lầm rồi. Chúng ta đều là đồng môn. Thánh địa hỗn độn, không cần phải làm căng thế này đâu. Loại rác rưởi như ngươi cũng xứng nhắc chuyện đồng môn với ta sao? Sư phụ mau đi đi, con sẽ cản hắn lại. Mọi người đều là đồng môn thánh địa hỗn độn, không cần phải làm căng thế này đâu. Thì đã sao? Thánh địa mấy ngàn năm qua, các bên tranh đoạt thôn tính lẫn nhau. Đâu có ít. Hay là thế này, mỗi người lùi một bước, ta tạm thời không hỏi chuyện. Khốn Long Đinh ngươi cũng đừng có ý đồ với cô ấy. Coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Thấy sao? Ngươi cũng xứng đàm phán điều kiện với ta sao? Không được. Tiểu Cửu không phải đối thủ của hắn. Ta liều mạng với ngươi. Dược hiệu của nghịch huyết thăng linh đan này thật quá bá đạo. Muốn hấp thụ hoàn toàn, vẫn cần thêm một khoảng thời gian nữa. Tiểu Cửu cố gắng trụ vững nhé. Cô bé à, việc gì phải liều mạng như thế? Với thiên phú của ngươi theo ta, về đỉnh Song Nhai, chắc chắn sẽ được sư phụ trọng dụng. Đến lúc đó, tu vi của ngươi sẽ tiến triển vượt bậc chẳng phải tốt sao? Hà tất phải đi theo tên phế vật đó. Ngươi không phải là phế vật. Ngươi là sư phụ của ta. Thật là ngoan cố. Ngươi vừa mới đột phá, trúc cơ, căn cơ chưa vững. Nếu cưỡng ép dùng lực, rất có khả năng sẽ bị tàu hỏa nhập ma, làm tổn hại căn cơ. Ta không quan tâm. Ta không cho phép ngươi làm hại sư phụ ta. Đó chỉ là một kẻ tu luyện mấy chục năm mà vẫn là tên phế vật luyện khí tầng 1. Có gì đáng để ngươi phải bảo vệ hắn như thế chứ? Dù tu vi của ngươi có là gì đi nữa, ngươi vẫn luôn là sư phụ của ta. Được thôi. Vậy thì cùng sư phụ ngươi đi chết đi. À, Tiểu Cửu, Ta đã nói rồi, loại rác rưởi như kiến hôi các ngươi không xứng sở hữu pháp khí này. đây là của sư phụ ta. Ta không thể đưa cho ngươi. Tìm chết. Tuyệt đối không thể để hắn cướp mất làm hại sư phụ. Ngu xuẩn. Lũ rác rưởi như dòi bò dám hết lần này đến lần khác chống đối ta. Được lắm. Rất tốt. Mặc dù luật lệ của thánh địa không cho phép sát hại đồng môn, nhưng nếu không ai biết thì cũng chẳng sao cả. Ngươi yên tâm, lát nữa ta sẽ để tên sư phụ phế vật của ngươi xuống bầu bạn. Hơi thở của ngươi trúc cơ tầng 5 còn cao hơn ta 3 tầng, sao có thể như vậy được? dám làm bị thương đệ tử của ta. Tìm chết. Đi. Không thể nào, phế vật như ngươi làm sao có thể trong thời gian ngắn như vậy đột phá đến trúc cơ tầng 5? Kẻ sắp chết đến nơi rồi. Còn quan tâm nhiều thế làm gì? Láo xược. Ta là đại đệ tử của đỉnh Song Nhai, với thân phận là người cùng tông môn. Ngươi
nên gọi ta là đại sư huynh. Ngươi đừng có qua đây, sát hại đồng môn sư phụ sẽ không tha cho ngươi đâu. Đỉnh Thái Nhất, ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Sư phụ, hắn biến mất rồi. Hắn là đệ tử đỉnh Song Nhai, biết chút pháp thuật phòng thần cũng là chuyện bình thường. Sư phụ, ngươi lợi hại quá. Vi sư tự nhiên có thủ đoạn của vi sư. Sư phụ là lợi hại nhất. Dược hiệu của nghịch huyết thăng linh đan đã hết rồi, bắt đầu làm tổn thương cơ thể của ta rồi sư phụ. Ngươi sao vậy sư phụ? Tiểu Cửu, một viên con ăn đi, một viên đừng ăn. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Tiểu Cửu, phẩm cấp hoàng giai hạ phẩm, kim sang dược, kích hoạt bạo kích vạn lần. Vật phẩm đầu tư biến thành linh dược thánh giai thanh ngọc hồi thiên tán. Sư phụ, con khỏe rồi. Mau lấy viên còn lại của con cho ta uống. Vâng. Con cũng khỏe rồi. Hai sư phụ. Loại thuốc nhập khẩu này hiệu quả tốt hơn mà. Nhưng lần sau không được dùng miệng mớm nữa đâu đại ta. Đi thôi đi. Xem tên kia có thứ gì tốt không? Tốt quá rồi. Thủ đoạn của hắn chỉ có thể giúp nhục thân của hắn trốn thoát, những thứ trên người lại không mang theo được. Nhẫn chữ vật của hắn cũng để lại rồi. Là đại đệ tử của Song Nhai Phong trong này chắc chắn có không ít đồ tốt. Còn có rất nhiều linh thạch nữa, rất nhiều công pháp và đan dược. Pháp khí cũng có mấy món. Đây là Bát môn ngự ma trận. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Tiểu Cửu 36 viên linh thạch, kích hoạt bạo kích vạn lần vật phẩm đầu tư biến thành 36 vạn viên linh thạch. Phát hiện ký chủ đầu tư đệ tử Tiểu Cửu công pháp huyền giai thượng phẩm, thanh trọc, kinh, kích hoạt bạo kích vạn lần vật phẩm đầu tư biến thành công pháp đế giai hỗn độn, tiên kinh. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Tiểu Cửu trận pháp địa giai hạ phẩm, bát môn ngự ma trận, kích hoạt bạo kích vạn lần vật phẩm đầu tư biến thành trận pháp đế giai Cửu Long Thiên Cương trận. Sư phụ, tất cả chỗ này đều cho con sao? Đương nhiên rồi. Trước tiên chúng ta hãy đem sơ đồ này bố trí xuống đi. Ấy sư phụ, đây là cái gì vậy? Cái này là hộ sơn đại trận. Ý ngươi là trên Thái Nhất Phong có một nữ tử trúc cơ tầng 3, lại còn là đệ tử của Trần. Đúng vậy sư phụ, trong tay họ có một pháp khí trường tiên ít nhất là từ thiên giai trở lên. Họ làm như vậy đâu chỉ là đánh vào mông con. Đây rõ ràng là đang vả vào mặt sư phụ mà. Sư phụ, trên Thái Nhất Phong đó có một con hồ ly lớn, chúng ta không phải là đối thủ đâu. Lẽ nào là Cửu Vĩ Thiên Hồ? Cửu Vĩ Thiên Hồ Linh, thú trong truyền thuyết, nếu được khai mở linh trí là có thể hóa thân thành người khi tu luyện. Tại đỉnh Thái Nhất này sao có thể có Cửu Vĩ Thiên Hồ? Linh thú sinh ra theo khí vận. Cây Khốn Long Đinh cuối cùng chắc chắn đang ở trên đỉnh Thái Nhất. Đáng ghét thật. Cái vận may cho ngáp phải ruồi này lại bị tên phế vật đó gặp được rồi. Sư phụ, trưởng lão chấp pháp đường của Thánh địa Âu Dương Võ đang tới. Sư phụ, chẳng lẽ việc chúng ta gây rắc rối cho đỉnh Thái Nhất đã bị chấp pháp đường để mắt tới rồi sao? Sao? Chúng ta cũng đâu có giết hại đồng môn, chẳng qua chỉ là anh em cùng nhau tỉ thí thôi. Chỉ là tỉ thí thôi mà. Nhưng chúng ta đã bị chấp pháp đường nhắm vào, sau này sẽ không làm gì được đỉnh Thái Nhất nữa. Nếu đã không giải quyết được một cách riêng tư, vậy thì mượn tay chấp pháp đường đi. Sư phụ, sức mạnh thật đáng sợ. Đây là địa giai pháp, trận lấy thánh, giai pháp khí,
làm trận nhãn, bổ trợ thêm lượng lớn. Linh thạch bố trí như vậy, dưới cấp Nguyên Anh, tuyệt đối không có khả năng đột phá. Cho dù hắn là Nguyên Anh, muốn phá trận này, cũng phải tốn không ít công sức. Như vậy, Đình Song Nhai sẽ không đến tìm chuyện nữa. May mà tên Lăng Vân đó làm rơi trang bị, nếu không, thì lấy đâu ra tài lực để bố trí một pháp trận xa hoa thế này. Phát hiện ký chủ đã bố trí thành công. Hộ Sơn đại trận điểm, xây dựng tông môn tăng 50. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 160, thưởng cho ký chủ Chân Thị Chi Đồng. Chân Thị Chi Đồng có tác dụng gì? Cửu Vĩ Thiên Hồ Tu Vi Trúc Cơ, tầng 3 độ trung thành 100. Đồ tốt đấy. Không chỉ có thể nhìn thấu ngay căn cơ và tu vi của người khác, mà còn thấy được cả độ trung thành đối với mình. Sư phụ, ở trên có người. Là trưởng lão của chấp pháp đường Thánh Địa. Đang hướng về phía. Đây chính là đệ tử duy nhất của đỉnh Thái Nhất sao? Nghe nói thiên phú vô cùng bình thường, giờ sư phụ lại không may qua đời, cũng thật là một kẻ đáng thương, nhưng đáng tiếc luật lệ Thánh Địa không thể làm trái. Trưởng lão cẩn thận. Có trận pháp hộ sơn. Không sao, chút trận pháp của đỉnh Thái Nhất không làm gì được bổn tọa đâu. Đây ít nhất là trận pháp thiên cấp. Chẳng phải đã nói với trưởng lão rồi sao là có trận pháp hộ sơn mà. Đỉnh Thái Nhất xưa nay nghèo túng sao lại có trận pháp như thế này. Không chỉ đơn thuần là bảo vệ cả ngọn núi thôi đâu. Dù là bước vào bên trong cũng có thể cảm nhận được luôn bị trận pháp bao trùm. Là chỉ cần một ý nghĩ của hắn là có thể khiến bổn tọa trọng thương. Đỉnh Thái Nhất hóa ra lại có nội hàm đáng sợ như vậy. Không biết trưởng lão đến đỉnh Thái Nhất có việc gì? Giang Trần ngươi hiện giờ là đệ tử duy nhất của đỉnh Thái Nhất. Theo lệ thường sau khi sư phụ ngươi mất người, đương nhiên sẽ kế nhiệm chức thủ tọa đỉnh Thái Nhất. Có điều, luật lệ Thánh Địa còn có quy định khác. Muốn làm, thủ tọa ngươi phải đáp ứng một trong 3 điều kiện. 3 điều kiện nào? Tu vi của bản thân ngươi không được thấp hơn Kim Đan cảnh tầng 7. Cái này là còn thiếu một chút. Hoặc là có thể nhận được sự ủng hộ của thủ tọa các đỉnh khác. Vậy thì điều thứ nhất xem ra thực tế hơn. Vậy thì chỉ còn lại điều cuối cùng, là điều mà tất cả thủ tọa đều công nhận là khó nhất. Chẳng lẽ là bắt ta đi tấn công thánh chủ của các thánh địa khác đấy chứ? Không, là dạy dỗ đệ tử. Dạy dỗ đệ tử. Hướng, cái này mà cũng coi là chuyện khó sao? Đúng vậy. Trước tiên, dưới trướng của ngươi ít nhất phải có 3 đệ tử. Và thiên phú đều phải cực kỳ xuất chúng, phải sánh ngang với thể chất đại thừa. Không chỉ có vậy, 1 năm sau, Thánh Địa sẽ kiểm tra xem sự trưởng thành của họ thế nào. Nếu có thể vượt qua ngươi, sẽ chính thức trở thành thủ tọa Thái Nhất Phong. Cái này hay đó. Dù sao thì vốn dĩ để chấn hưng Thái Nhất Phong, chỉ dựa vào 1-2 đệ tử cũng không đủ. Đây chẳng phải là việc tiện tay sao? Đối với đại đa số mọi người, vùi đầu khổ tu không phải chuyện khó. Nhưng muốn tìm được một đệ tử thiên phú trác tuyệt, chỉ có thể dựa vào ý trời. Huống hồ là trong vòng 1 năm phải bồi dưỡng đệ tử nên người. Cho dù là thiên kiêu cũng là khó càng thêm khó. Ta thấy mình có thể thử xem. Ngươi phải có lòng tin. 2 ngày sau là ngày Thánh Địa mở cửa thu nhận đệ tử. Có điều, đệ tử có thiên phú không dễ tìm như vậy đâu. Ngay cả những vị thủ tọa trưởng lão có kinh nghiệm cũng thường xuyên nhìn nhầm. Lời đã nói hết rồi. Ngươi tự mình liệu lấy đi. Sư phụ, hình như không có ai muốn bái người làm thầy cả. Không vội, bổn tọa thu nhận đệ tử là tùy vào một chữ duyên. Tên phế vật nhà ngươi còn thật sự coi mình là thủ tọa sao? Còn học đòi người ta thu nhận đệ tử. Ngươi tưởng có người tình nguyện đến bái ngươi làm thầy chắc? Luyện khí kỳ mà cũng đòi làm thủ tọa vậy thì ta cũng làm được thánh chủ rồi. Lại còn là một kẻ đã tu luyện luyện khí suốt 10 mấy năm. Loại người này, ở trên núi của chúng ta, đã sớm bị đuổi xuống núi rồi. Dù sao thì Thái Nhất Phong này nghèo đến mức chỉ còn lại toàn đá thôi, thì dạy dỗ được đệ tử gì chứ? Đúng thế. Đừng chấp nhặt với kẻ ngốc, dễ làm thấp đi thân phận của mình. Dù sao thì ngươi cũng là đại sư tỷ của Thái Nhất Phong mà. Được, ta nể mặt xem thử tên phế vật nhà ngươi có thể thu nhận được loại đệ tử thế nào. Ồ, cơ hội đến rồi.
Ngươi muốn làm gì? Ta cảnh cáo ngươi, thủ tọa các đỉnh đều ở đây cả. Thiếu niên này, ngươi có nguyện bái ta làm thầy không? Thể chất đặc biệt trong thiên hạ chia là ngàn loại thể chất, tiểu thừa, trăm loại thể chất, đại thừa, mà huyền âm minh thai chính là một trong trăm loại thể chất, đại thừa. Đó, số người có mặt hôm nay lên đến hàng vạn, ta đã quan sát rất lâu mới thấy mỗi người này. Ngươi cũng là thủ tọa sao? Xem ra tuổi tác cũng chẳng lớn hơn ta bao nhiêu. Tuổi tác không thành vấn đề. Ta thấy ngươi có duyên với ta. Ngươi có muốn bái vào môn hạ của ta không? Muốn tùy tiện kéo đại một đệ tử vào cho đủ quân số sao? Ngươi tưởng có thể qua mắt được sự kiểm tra của thánh địa sao? Cứ đợi mà cũng gói khỏi đỉnh Thái Nhất đi. Đứa trẻ này căn cốt cực tốt. Hơn nữa dường như bẩm sinh đã mang theo một luồng khí huyền âm. Nếu chọn đúng công pháp phù hợp, thì tu vi chắc chắn sẽ tiến triển thần tốc. Hai vị trưởng lão, các vị không nhìn nhầm đấy chứ? Hắn là một kẻ phế vật tùy tiện kéo đại một người ra, mà cũng là thể chất thượng đẳng sao? Tuy chưa thể khẳng định chắc chắn, nhưng cũng 89 phần 10 rồi. Thậm chí có khả năng là thể chất đại thành. Một trong trăm loại thể chất đại thừa. Không thể nào. Hắn là một kẻ phế vật. Sao nhãn quang có thể cao hơn cả các thủ tọa ở đây? Chắc chắn là trùng hợp thôi. Sư phụ ta lợi hại như vậy đó. Ngươi mau bái người làm thầy đi. Thể chất đại thừa thiên phú như vậy, sao có thể để vùi lấp ở đỉnh Thái Nhất được? Cái gì? Ngươi là người của đỉnh Thái Nhất sao? Chính xác. Cái nơi khỉ ho cò gáy như đỉnh Thái Nhất đó, ta mới không thèm đến. Ngươi nói cái gì? Ha ha ha. Cho dù có để ngươi vỡ bờ được một thể chất đại thành thì đã sao? Căn bản chẳng có ai thèm đến cái nơi khỉ ho cò gáy như đỉnh Thái Nhất đâu. Cái tên phế vật luyện khí kỳ này thật sự coi mình là thủ tọa rồi sao? Ai mà không biết chứ. Cái nơi quỷ quái như Thái Nhất Phong đó, chẳng có ai thèm đến cả. Chẳng phải nói nhảm sao? Ai mà chẳng biết Thái Nhất Phong nghèo rất mồng tơi. Là tôi thì tôi cũng chẳng đi đâu. Ngươi có bằng lòng bái ta làm thầy không gia nhập môn hạ của ta? Xin hỏi ngài là vị nào? Vị này là thủ tọa của sông Nhai Phong. Sông Nhai, Phong Hỗn Độn Thánh Địa là một ngọn núi lớn, có tiếng đệ tử dưới trướng có đến hàng trăm. Nghe nói, tu vi của thủ tọa thâm sâu khó lường. Sư phụ tại thượng xin nhận của đệ tử một bái. Ôi, lại bị Song Nhai Phong nâng tay trên rồi. Ngươi và sư phụ của ngươi đúng là phế vật y hệt như nhau. Cái chết của sư phụ ta có phải có liên quan đến ngươi không? Cái đồ phế vật như ngươi không xứng để biết. Sư phụ, ngươi cứ tùy tiện lấy ra một món bảo bối của người xem, biết đâu còn có thể thu hút được vài người đấy. Cái đó phải đưa cho đệ tử thì mới lợi hại được. Nếu không bái ta làm thầy trước, ta cũng chẳng thể đưa đồ tốt được. Có muốn bái sư không? Sư phụ của ta lợi hại lắm đó. Sư phụ, hay là chúng ta cứ về đi thôi. Nếu thực sự không được chúng ta xuống dưới núi xem sao. Xem ra chỉ đánh vậy thôi. Quan sát nãy giờ, thể chất tiểu thừa thì thấy được vài người, còn thể chất đại thừa thì lại chỉ có mỗi huyền âm minh thai kia. Vị sư huynh này cầu xin huynh đó thu nhận đệ vào môn phái đi. Đệ có thể chịu khổ nhất định sẽ so với những người khác nỗ lực tu luyện hơn. Cút, Song Nhai Phong không nhận phế vật. Các ngọn núi khác cũng không chịu nhận đệ. Cầu xin huynh mà đệ nhất định sẽ tu luyện khắc khổ hơn. Cút ra. Vạn kiếp phàm thể 1 trong 10 đại tiên thể. Vạn kiếp phàm thể trong 10 đại tiên thể. Thập đại tiên thể. So với hàng trăm loại đại thừa, thể chất còn hiếm hơn gấp ngàn vạn lần. Mà vạn kiếp phàm, thế này lại vô cùng đặc biệt. Phải trải qua kiếp nạn mới có thể thoát thai hoán cốt. Trước khi hoàn thành lịch kiếp không khác gì người phàm. Hóa ra đó, lý do những người khác không nhận ra. Chỉ là một phàm thể mà cũng muốn bái nhập Song Nhai Phong, sao nằm mơ đi. Chẳng lẽ mình thật sự vô dụng đến mức không có lấy một người nào muốn nhận mình sao? Chẳng lẽ thù của cha mẹ thật sự không còn hy vọng gì nữa sao? Ngươi rất muốn gia nhập tông môn sao? Đúng vậy. Cả gia đình tôi đều bị kẻ xấu hãm hại. Tôi muốn tu luyện để báo thù cho họ. Hóa ra là vậy. Xem ra đây chính là kiếp nạn chưa dứt của cô ấy.
Thế nên, vẫn chưa thể thoát thai hoán cốt. Vậy ngươi có nguyện ý bái nhập môn hạ của ta, làm đệ tử của ta không? Con nguyện ý. Ta còn tưởng là kẻ nào mù mắt lại đi nhận một phế vật như thế này. Thái Nhất Phong các người là bãi rác sao? Chuyên thu nhận phế vật. Ngươi là thủ tọa của Thái Nhất Phong. Sao? Ngươi có ý kiến gì à? Sao? Ta, quả nhiên, phế vật thì chỉ có thể ở cùng phế vật thôi. Một phế vật vô dụng như thế này, cũng chỉ có người Thái Nhất Phong mới nhận thôi. Đệ tử của ta mạnh hơn đệ tử của ngươi gấp trăm lần. Hắn ta lại dám. Phát hiện ký chủ thu nhận đệ tử thứ 2 điểm xây dựng tông môn cộng 10. Điểm xây dựng tông môn hiện tại 170. Thu nhận thành công đệ tử thứ 2. Lại có thêm một đối tượng đầu tư. Hơn nữa còn là một trong thập đại tiên thể. Thu nhận. Được thôi, đệ tử của ngươi hơn đệ tử của ta gấp trăm lần chịu nhầm. Đi so tài với tiểu nữ tử đó một chút. Ta muốn tận mắt chứng kiến. Cô ta hơn ngươi gấp trăm lần. Rõ, thưa sư phụ. Cô ấy vừa mới bái sư thôi mà. Ai muốn so tài thì cứ tìm tôi. Đây là sư tỷ của tôi. Điểm trung thành của Trần Tiểu Phàm tăng thêm 10 điểm. Đệ tử mới nhập môn so tài. Ngươi đâu phải đệ tử mới nhập môn. Giang Trần, chẳng phải ngươi nói cô ta hơn chúng ta gấp trăm lần sao? Ngươi có dám không? Sư phụ, con chẳng biết gì cả. Hỏng rồi. Vạn kiếp phàm thể vẫn chưa thoát thai. Hoán cốt không khác gì người thường. Dù cho cả hai đều chưa từng tu luyện, cũng tuyệt đối không thể là đối thủ của thể chất đại thừa đâu. Chỉ có thể trông chờ vào bạo kích, hệ thống món đồ tốt này. Thôi sư phụ, linh hồn người trên cao, hãy phù hộ. Không sao. Hãy uống viên đan dược này đi. Một viên luyện khí đan phẩm cấp thấp Thái Nhất Phong. Các ngươi cũng chỉ có thể lấy ra thứ này thôi sao? Thì có ích gì chứ? Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử Trần Tiểu Phàm hồi khí hoàn hoàng giai hạ phẩm, kích hoạt bạo kích vạn lần, vật phẩm đầu tư biến thành đan dược, thiên giai thượng phẩm Vân Long thân túng đan. Tốt quá rồi. Vân Long, thân túng đan, có thể trong một khoảng thời gian nâng cao thể chất một cách đáng kể, đủ để đối phó với kẻ chưa tu luyện, như Huyền Âm Minh Thai rồi. Sư phụ, con cảm thấy hình như có gì đó khác rồi. Chính là cảm giác này. Tiểu Phàm, đánh cho chúng tận tơi bời đi. Dạ. Trương sư để phế bỏ cô ta cho ta, để cô ta cả đời ở Thái Nhất Phong làm một phế nhân. Xong việc, sư huynh sẽ tặng đệ một món pháp khí. Đa tạ sư huynh. Đệ nhất định sẽ khiến cô ta cả đời này chỉ có thể là một phế nhân. Một phế vật mà dám thách thức, thể chất đại thừa này sao chắc đầu óc có vấn đề rồi, ha ha ha. Cho cái tên phế vật này còn gia nhập định thái nhất nữa. Định thái nhất ấy mà cũng không có gì lạ. Con nhóc kia đừng trách ta ra tay độc ác. Con đường tu luyện vốn dĩ là vậy. Sư phụ tin tưởng mình còn cho mình đan dược mạnh mẽ nữa, không thể làm mất mặt sư phụ được. Sao có thể chứ? Chuyện này làm sao có thể? Ngươi vừa cho nó ăn cái gì thế? Chẳng phải hắn vừa nói rồi sao? Là hồi khí hoàn à? Lúc nãy ta thấy đúng là hồi khí hoàn mà. Làm sao có thể chứ? Chẳng lẽ cô gái này không phải là phàm thể bình thường? Cô bé này bản tọa đã xem qua rồi. Kinh mạch tắc nghẽn, căn cốt cứng nhắc, không thể nào là đối thủ của thể chất đại thừa được. Chẳng lẽ là thứ tên phế vật đó cho nó ăn là linh đan diệu? Dược có công hiệu như vậy, e rằng là đan dược thiên cấp rồi. Trên đỉnh Thái Nhất quả nhiên vẫn còn bí mật. Được rồi, giờ đệ tử mới đã so tài xong, có phải nên đến lượt đệ tử cũ so tài rồi không? Tiểu Cửu. Vừa hay lần trước ở đỉnh Thái Nhất chúng ta vẫn chưa so tài xong đâu. Sư phụ cứu con. Ta cảnh cáo ngươi. Sư phụ ta chỉ cần một ngón tay cũng có thể bóp chết ngươi. Này, mọi người xem kìa, đường là đường chủ của thủ tọa, lại định ra tay với đệ tử, đúng là không biết xấu hổ. Mà mọi người mau tới phân xử đi. Đơn giản thôi. Vậy thì giữa ta và ngươi so tài là được chứ gì? So tài là được. Hỏng rồi, chơi quá trớn rồi. Các người đang làm gì thế?
Trưởng lão Âu Dương ngài đến đúng lúc lắm. Tên Trịnh Khâm Mặc này tự dưng vô duyên vô cớ lại muốn tấn công chúng tôi. Hôm nay là ngày thánh địa mở cửa thu nhận đệ tử. Hai người các ngươi dù sao cũng là chủ một đình thế này còn ra thể thống gì nữa. Đúng thế, còn ra thể thống gì nữa. Theo lệ thường, sau khi mở cửa thu nhận đệ tử hàng năm 3 tháng, thánh địa sẽ tổ chức một cuộc tỷ thí cho các đệ tử mới nhập môn. Các ngươi muốn tranh cao thấp đến lúc đó có thể để đệ tử lên võ đài thể hiện cho tốt để xem các ngươi rốt cuộc dạy dỗ ra sao. 3 tháng sau sẽ cho các người biết tay. Đây là đệ tử ngươi nhận hôm nay sao? Đúng rồi, Tiểu Phàm lại đây. Vị này là trưởng lão Âu Dương của chợ Pháp Đường. Chào trưởng lão. Xem ra chỉ là một người bình thường không thể bình thường hơn. Thậm chí căn cốt còn hơi kém. Nhưng nghĩ đến điều kiện của đỉnh Thái Nhất, những người trẻ có thiên phú cũng sẽ không muốn đến đó. Giang Trần, ngươi có nhớ điều kiện mà lão phu đã nói với ngươi trước đây không? Vâng, còn nhớ. Chẳng phải ngài bảo con nhận một đệ tử sao? Trông chờ vào một kẻ có thiên phú bình thường như Giang Trần mà nhận được đệ tử có thiên phú xuất chúng đúng là không thực tế chút nào. Sư phụ, vị trưởng lão này sao cứ thở dài mãi thế? Chắc là có tuổi rồi nên hơi kiểu cách chút thôi. Tiểu Cửu, Tiểu Phàm, chúng ta về đỉnh Thái Nhất thôi. Đi thôi. Tiểu Phàm, trước đó con có nói gia nhập tông môn tu luyện là để báo thù. Hãy nói cụ thể cho sư phụ nghe đi. Nửa năm trước, một toán cướp đã cướp phá ngôi làng Con, ở biến cả ngôi làng thành một đống đổ nát. Con bị căn nhà đổ sập vùi lấp rồi ngất đi mới giữ được mạng này. Nhưng khi con tỉnh lại, mọi người trong làng đều đã bị sát hại sạch sành sành. Vạn kiếp phạm. Thế mệnh định sẽ phải trải qua muôn vạn kiếp nạn. Đây chắc hẳn là kiếp nạn chưa hoàn tất của con bé. Chỉ khi kết thúc được nhân quả này mới có thể thực sự thoát thai, hoán cốt. Không sao đâu, bây giờ mọi chuyện đã ổn rồi. Vậy con có biết đám cướp đó là hạng người nào không? Con biết là Truy Phong Trại. Tên cầm đầu có tu vi trúc cơ tầng 1. Được, chỉ là trúc cơ tầng 1 hèn mọn. 1 tháng sau, sư phụ sẽ đưa con xuống núi báo thù. Đa tạ thuốc mỡ của sư phụ con, cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Sư phụ thiên phú của con bé đó thấp kém, không thể thấp kém hơn được nữa sao? Trương sư đệ lại không đấu lại nó chứ? Ta đã xem qua con bé đó rồi, thiên phú thấp kém là không bàn cãi. Vậy nên chắc chắn là do Giang Trần đã cho nó ăn viên thuốc đó. Thái Nhất Phong, làm sao có thể có đan dược phẩm cấp cao được? Cây khốn long đinh cuối cùng ở trên Thái Nhất Phong không phải là không có lý do đâu. Xem ra sau khi lão già đó chết đã mang theo không ít bí mật. Không sao. Những gì Thái Nhất Phong của hắn có chẳng lẽ Song Nhai Phong của chúng ta lại không có sao? Trừng Nhàm, con hãy lo mà tu luyện cho tốt. 3 tháng sau, ta muốn con ở trên lôi đài lấy mạng con bé đó, để tên phế vật Giang Trần đó không còn lý do gì để ở lại Thái Nhất Phong nữa. Sư phụ yên tâm, đệ tử nhất định sẽ khiến nó phải chết một cách đau đớn nhất. Này! Kẻ nào to gan dám xông vào Truy Phong Trại, không muốn sống nữa sao? Ồ, hai con bé này trông được đấy. Đã đến rồi thì đừng hòng đi, để ông đây vui vẻ một chút. Có phải các người đã cướp bóc Trần Gia Trang không? Thế lão tử đấy cướp bao nhiêu thôn làng rồi, ngươi đang nói cái nào? Chính là chỗ này. Tiểu Cửu lên. Đợi thủ lĩnh xuất quan, tất cả các người đều phải chết. Chỉ với thực lực trúc cơ, tầng 1 tầng 2
mà cũng dám huênh hoang sao? Thủ lĩnh đã bắt được lôi đỉnh cấp cao, đợi ông ấy xuất quan sẽ không chỉ dừng lại ở trúc cơ tầng 1 tầng 2 đâu. Đợi ta thăng tiến cũng sẽ vượt xa thời kỳ kim đan nguyên ảnh. Tiểu phàm, đi đi. Đa tạ sư phụ đã cho con báo được đại thù. Sư phụ con bị làm sao thế này? Đừng hoảng. Từ giờ phút này, con sẽ được thoát thai, hoán cốt. Phát hiện ký chủ, giúp đệ tử Trần Tiểu Phàm hoàn thành báo thù. Điểm trung thành của Trần Tiểu Phàm đạt mức 100. Điểm xây dựng tông môn tăng 40. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 210. Tu vi ký chủ tăng 5 tầng. Phát hiện đệ tử của ký chủ Trần Tiểu Phàm thoát thai hoán cốt thức tỉnh. Vạn kiếp phàm thể điểm. Xây dựng tông môn tăng 100. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 310. Tu vi ký chủ tăng 5 tầng. Tu vi của mình tăng vọt lên 10 tầng, đạt thẳng đến trúc cơ tầng 6. Hướng về. Không hổ là người của đại ca hoàng triều huyết mạch hoàng tộc, sức mạnh thật tinh khiết làm sao. Lẽ nào ngươi không sợ hoàng triều báo thù sao? Lão tử đã dám làm vụ này thì còn sợ chết sao? Đợi đến lúc hút cạn sức mạnh trong cơ thể ngươi cùng lắm thì cao chạy xa bay. Thủ lĩnh, không xong rồi, bên ngoài có người giết vào rồi. Cái gì? Chẳng lẽ là người của đại càn hoàng triều tìm tới rồi? Không phải ạ, nhưng một trong số đó trông có vẻ có thực lực trúc cơ tầng 3. Chỉ là trúc cơ tầng 3 mà thôi. Ba canh giờ, tu vi của ta đã trực tiếp thăng lên trúc cơ tầng 5. Ha ha, ha ha ha. Đợi ta ra ngoài giải quyết mấy con chuột đó, rồi quay lại hút cạn ngươi hoàn toàn. Đa tạ ơn công, đa tạ ơn công. Trại truy phong này thật là táng tận lương tâm. Không ngờ lại giam giữ nhiều bách tính vô tội như vậy. Được rồi, mọi người bây giờ đã an toàn có thể về nhà rồi. Không biết quý danh của ơn công là gì? Ơ kìa, tên tuổi gì chứ? Thái Nhất Phong, hỗn độn thánh địa. Của ta, làm việc thiện, chưa bao giờ để lại danh tính. Đa tạ, đa tạ. Được rồi, chúng ta cũng về thôi. Vâng, thưa sư phụ. Chọc vào trại truy phong mà còn muốn chạy sao? Sư phụ người này lợi hại quá, con không phải đối thủ của hắn. Sư phụ, người này lợi hại thật, con không phải đối thủ của hắn. Chỉ là trúc cơ tầng 3 mà cũng dám đến truy phong trại gây hấn. Sư phụ hắn ít nhất có tu vi cao hơn con 2 tầng. Con đưa sư muội đi trước đi, để con chặn hắn. Mới cao hơn con có 2 tầng thôi sao? Làm ta hết hồn. To gan dám phá hủy công sức gây dựng bao năm qua của truy phong trại thằng nhóc. Lão tử sẽ hút cạn từng giọt máu trong cơ thể người. À sư phụ. Cái gì sao có thể chứ? Tuổi còn nhỏ như vậy sao có thể có tu vi trúc cơ tầng 6 trở lên? Thế giới của thiên tài không phải loại tép riêu như người có thể hiểu được. Đây chính là cảm giác của trúc cơ tầng 6 sao. Sư phụ à, thật không ngờ cũng có ngày con đạt tới trúc cơ. Nếu người mà biết được, liệu có vui đến mức sống lại không nhỉ? Sư phụ sao người lại lợi hại thế? Chuyện đó là đương nhiên. Trước đây vi sư đều là vì muốn rèn luyện các con, nên mới cố ý che giấu thực lực thôi.
Con biết ngay mà sư phụ là cao nhân tuyệt thế. Sau này con nhất định sẽ nỗ lực tu luyện, cố gắng trở nên lợi hại như sư phụ. Tốt lắm, tốt lắm. Đi thôi, chúng ta về đỉnh Thái Nhất. Người này trẻ như vậy mà lại có tu vi trúc cơ tầng 6. Hơn nữa mình mang trong người huyết thống hoàng gia cực kỳ nhạy cảm với khí vận. Nhưng chưa từng thấy khí vận trên người kẻ này. Vừa rồi hắn nói về thánh địa. Nơi gần đây nhất chính là thánh địa hỗn độn, Hoàng Thất Đại Càn suy đoán. Gần vùng hỗn độn sẽ có bí cảnh đại đế xuất hiện, mà giờ mình lại gặp được người của thánh địa hỗn độn. Có lẽ đây cũng là khí vận của mình. Về phía. Thiên tư vạn kiếp phàm thể đã thức tỉnh tu vi, không độ trung thành 100. Vạn kiếp phàm thể chính là hiếm có trên đời, 1 trong 10 đại tiên thể. Nhưng mà ở chỗ ta, dường như không có công pháp nào phù hợp để tu luyện thể chất này. Công pháp khác, tuy cũng có thể tu luyện và thăng tiến cũng rất nhanh, nhưng như vậy thì hơi lãng phí. Kể đi, con nguyện dùng việc sư phụ kiếp sau tiếp tục độc thân để đổi lấy một bộ công pháp phù hợp với Tiểu Phàm. Tiểu Phàm, con cầm lấy bộ công pháp này đi. Đa tạ sư phụ. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử, công pháp huyền giai thượng phẩm, Liễm Trần Quyết kích hoạt bạo kích vạn lần, vật phẩm đầu tư biến thành công pháp đế giai huyền huyền quyết. Trời ạ, linh nghiệm thật. Sư phụ à, ngôi mộ này của người chôn trên đỉnh Thái Nhất, không lẽ còn giúp cải thiện phong thủy sao? Tiểu Phàm, bộ công pháp này rất hợp với con về hãy chăm chỉ tu luyện, nhất định sẽ tiến bộ thần tốc. Vâng, nhất định không phụ lòng sư phụ. Được. Trương sư đệ, không hổ danh là thể chất huyền âm minh thai, tốc độ tu luyện đúng là một bước lên mây. Mới chưa đầy 3 tháng mà đã đột phá luyện khí tầng 3 tốc độ này. Đừng nói là ở đỉnh Song Nhai, cho dù là trong toàn bộ thánh địa cũng thuộc hàng top đầu. Tốt lắm. Trong số các đệ tử mới nhập môn năm nay, con xứng đáng đứng đầu. Thật hy vọng ngày tỷ thí của các đệ tử mới có thể sớm đến. Con đã không thể chờ đợi thêm được nữa. Nỗi nhục nhã ngày hôm đó, ta sẽ bắt chúng phải trả giá gấp trăm lần. Được tỷ thí trên đài đao kiếm không có mắt. Lúc đó con cứ việc ra tay thoải mái. Nếu trong lúc tỷ thí mà chết trên đài, thì các trưởng lão của chấp pháp đường cũng chẳng thể nói được gì. Giang Trần, không sao cả. Bản tọa có thừa sự kiên nhẫn. Chờ đến khi đuổi ngươi đi nhưng con chó mất chủ khỏi đỉnh Thái Nhất, bản tọa tự nhiên sẽ có khối thời gian để tìm hiểu kỹ càng bí mật trên đỉnh Thái Nhất này. Sức lực của Tiểu Phàm lớn thật đấy, đánh đến mức tay tỉ tê dần luôn rồi. Là do sư tỷ nương tay thôi, nếu không để đã gục ngã từ lâu rồi. Sư phụ, Tiêu Cửu hiện đã là tu vi trúc cơ tầng 4 rồi. Nếu con bé không nương tay, e là vấn đề không còn là con có gục ngã hay không đâu. Không hổ danh là một trong 10 đại tiên thể mới, chỉ có 3 tháng ngắn ngủi và đã đạt đến luyện khí tầng 5. 2 ngày nữa là cuộc thi nhập môn của đệ tử mới rồi. Con nhất định sẽ không làm sư phụ mất mặt đâu. Đây chính là tên đệ tử mới mà Thái Nhất Phong vừa nhận sao? Đúng là nhận một kẻ có thiên phú thấp kém bình thường. Hèn gì người ta nói người của Thái Nhất Phong này đầu óc đều có vấn đề cả đệ tử như vậy, tránh còn không kịp. Theo ta thấy thì cái Thái Nhất Phong này chi bằng sớm đổi tên thành ngọn thu gom rác thải cho rồi. Tiểu Phàm, con yên tâm đi. Con là đệ tử của ta. Là đệ tử giỏi nhất con. Hoàn toàn không cần phải căng thẳng. Với thực lực của con, chắc chắn có thể giành được chức vô địch cuối cùng. Vâng thưa sư phụ, con làm được. Con nhất định sẽ không làm mất mặt Thái Nhất Phong. Này, mặt mũi hay không quan trọng. Quan trọng là ta đã đặt cược 100 linh thạch vào con đấy. Con nhất định phải thắng về cho ta đấy nhé. Ha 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 ha.
Xem ra Thái Nhất Phong cuối cùng cũng phải đổi chủ rồi. Tất cả đệ tử mới nhập môn hãy lên bốc thăm để quyết định thứ tự đối đầu. Hy vọng trận đầu tiên có thể bốc trúng cô ta. Yên tâm đi, bổn tọa đã sắp xếp xong cả rồi. Tuyệt quá thưa sư phụ. Lúc đó nhất định đừng nương tay. Đánh chết kẻ vô dụng của đỉnh Thái Nhất đi. Được 2 đệ tử bốc trúng số 1 Giáp Tý hãy bước lên để tiến hành so tài. Sư phụ là con. Thật kìa, người lên sàn đầu tiên chính là muội. Không biết đối thủ là ai nhỉ? Lên đó là biết ngay thôi. Ha ha, thật là tốt quá. Trận đầu tiên lại bốc trúng một kẻ vô dụng. Kẻ vô dụng đang nói ai đấy? Kẻ vô dụng nói người đó. Ồ, hóa ra là một kẻ vô dụng đang nói chuyện với chúng ta. Chỉ giỏi khua môi múa mép. Người có dám đánh cược với ta không? Ồ, ngươi muốn cược bao nhiêu linh thạch? Linh thạch thì có gì thú vị. Chúng ta hãy cược bằng tay chân. Đi kẻ thua cuộc sẽ phải chặt đứt cả tay lẫn chân. Chơi lớn vậy sao? Cược bằng tay chân ư? Kinh mạch toàn thân liên kết với nhau, nếu tay chân đều đứt sạch, cho dù là kim đan hay thậm chí là đại năng nguyên anh kỳ cũng sẽ trở thành phế vật thôi. Hừ, hoảng cái gì chứ? Đệ tử mới của đỉnh Song Nhai này chính là một trong những đại thừa thể chất đấy. Còn kẻ của đỉnh Thái Nhất chẳng qua chỉ là một phế vật thôi. 3 tháng trời, liệu có tu luyện nổi đến luyện khí tầng 1 không? Còn chưa biết được đâu. Với đại thừa thể chất này thậm chí là nhắm mắt chấp cô ta một tay một chân cũng không thể nào thua được. Đúng vậy. Theo ta thấy thì căn bản chẳng cần phải thi đấu làm gì là chỉ trong chớp mắt là kết thúc rồi. Thế nào? Có dám cược với ta không? Sư phụ, đừng đồng ý với hắn. Không cần bận tâm đến hạng người này. Trừ khi là kẻ đần độn bằng không ai lại nhận vụ cá cược này chứ. Khó nói lắm. Đám người của Thái Nhất Phong này, dù có là kẻ đần độn, cũng không có gì lạ. Dù sao thì đều sẽ nhận những đệ tử phế vật như vậy mà. Sư huynh, huynh chơi lớn quá rồi. Tên phế vật này sao dám nhận chứ? Hay là cược cái gì thực tế chút đi. Thắng được nữ đệ tử của Thái Nhất Phong kia về đây. Là ta thiếu sót. Loại phế vật này sao có thể có lá gan lớn như vậy được? Hay là ngươi sủa 3 tiếng chó đi, rồi chui qua háng ta sẽ tha cho ngươi một lần. Thấy sao? Sao các người nói nhảm nhiều thế, cứ lên võ đài đánh một trận là rõ. Được, ta cược với người. Ta không nghe lầm chứ? Tên phế vật Giang Trần của Thái Nhất Phong vậy mà lại đồng ý rồi. Ta cứ tưởng hắn chỉ là một tên phế vật thôi, không ngờ đầu óc hắn còn có vấn đề nữa. Nếu không muốn sống thì cứ từ Thái Nhất Phong mà nhảy xuống đi, hà tất phải ở đây tự chuốc lấy nhục nhã. Hắn đồng ý rồi. Các vị sư huynh đệ có mặt ở đây, các vị sư thúc sư bá ở đây, hắn đã đồng ý vụ cá cược với ta, cược bằng tay chân. Đến lúc đó, chỉ sợ có vị thủ tọa nào đó không biết xấu hổ lại lật lọng không thừa nhận. Ván này chắc chắn thắng. Có gì mà phải lật lọng chứ. Được. Vậy thì cược thêm cả đôi tay đôi chân của người nữa thấy sao? Giang Trần này điên rồi sao? Còn dám tăng thêm tiền cược nữa? Lũ phế vật của Thái Nhất Phong này, không lẽ là lúc tu luyện bị tẩu hỏa nhập ma đến lú lẫn rồi sao? Đủ rồi. Đủ. Đây là thánh địa, là nơi tỷ thí của đệ tử mới nhập môn, không phải sòng bạc ngoài chợ. Nếu không có ai bỏ cuộc đệ tử tỷ thí, hãy mau chóng lên đài. Tiểu Phạm, đi đi. Không hổ là đại thừa thể chất, chỉ mới 3 tháng thôi mà đã có tu vi thế này rồi. Xem ra, là ít nhất cũng luyện khí tầng 2, thậm chí có thể là tầng 3. 1 tháng 1 tầng tốc độ này, trong lịch sử của cả thánh địa, cũng thuộc dạng hiếm, có khó tìm. Tiếc là tên sư phụ phế vật của người. Lát nữa đứt tay đứt chân chẳng còn cách nào nhặt xác cho người đâu. Đệ tử luận bàn chỉ đến mức dừng lại, không được sử dụng pháp khí, đan dược hay vật phẩm khác. Bắt đầu thôi. Đây là thứ sư phụ ta đã đặc biệt chuẩn bị cho ta. Công pháp thiên giai phù hợp nhất với huyền âm minh thai của ta. Ngươi chết đi. Đây là bản mệnh u vụ của huyền âm minh thai. U vụ này chi âm chi ám, không chỉ có thể che mắt cảm quan mà thậm chí còn ăn mòn cả tu vi. Cho dù là người có tu vi cao hơn hắn vài tầng dính phải
cũng sẽ cực kỳ khó chịu. Mới luyện khí tầng 3 mà đã có thể sử dụng bản mệnh u vụ. Trịnh Khâm Mặc cũng vì tên đệ tử này. Tuy rằng kết thúc trong chớp mắt, nhưng có thể tận mắt thấy Huyền Âm Minh Thai sử dụng bản mệnh u vụ. Thế này cũng coi như bỏ công rồi. Giang Trần đang nghĩ xem nên chặt tay chân nào trước chưa. Cái gì cô ta vậy mà chẳng hề bị ảnh hưởng bởi u vụ không? Điều đáng sợ hơn là tu vi của cô gái đó sao có thể cao hơn cả Huyền Âm Minh Thai chứ? Chuyện này sao có thể? Có phải ngươi đã giở trò gì không? Này đừng có nói bừa nhé. Bao nhiêu vị thủ tọa trưởng lão đều đang nhìn đấy. Đừng có mà ngậm máu phun người. Quả thực không hề có chút dao động nào của pháp khí hay sử dụng đan dược đặc biệt cả. Cô gái này là dựa vào sức mạnh của chính mình để chống lại u vụ bản mệnh của Huyền Âm Minh Thai. Chuyện này sao có thể chứ? Đã nghĩ kỹ nên chặt tay chân nào trước chưa? Không thể nào sư phụ. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Không thể nào. Thể chất Huyền Âm Minh Thai của Trương Nham hiếm có trên đời. Bổn tọa còn đặc biệt tốn bao công sức tìm cho hắn công pháp thiên giai phù hợp. Tu vi của hắn cũng tuyệt đối không có vấn đề gì. Chẳng lẽ cô gái đó không phải là Sao có thể chứ? Lẽ ra ngươi phải là một kẻ phế vật, không chút thiên phú mới đúng chứ? Chỉ được cái mã ngoài. Ngươi có đánh hay không đây? Tu vi thăng tiến còn nhanh hơn cả thể chất đại thừa, lại còn không bị ảnh hưởng bởi u vụ bản mệnh. Chiêu thức giản đơn mộc mạc. Chẳng lẽ đây chính là một trong 10 đại tiên thể vạn kiếp phàm thể? Vạn kiếp phàm thể, trước khi thức tỉnh không khác gì người thường. Hóa ra là vậy, chẳng trách ai nấy đều cho rằng cô gái đó không có chút thiên phú nào. 3 tháng trước vẫn chưa trải qua kiếp nạn để thức tỉnh. 10 đại tiên thể, 100 năm chưa chắc đã xuất hiện một cái. Thể chất thánh chủ của Hỗn Độn Thánh Địa, chúng ta cũng là một trong 10 đại tiên thể. Cứ ngỡ Thái Nhất Phong nhận một kẻ phế vật, không ngờ lại là tiên thể hiếm có trên đời. 10 đại tiên thể. 10 đại tiên thể. Ngươi làm thế nào mà hay vậy? Tại sao bổn tọa lại không nhận ra chứ? Chuyện này không thể nào. Có lẽ đây chính là duyên phận đấy. Chịu thôi. Nguyên bản. Sư phụ, con thắng rồi, con thắng rồi. Giang Trần. Vị tiểu hữu này, hãy gia nhập Tây Cương Phong đi bản tọa, đảm bảo mọi tài nguyên đều sẽ dành hết cho con pháp khí công pháp. Thứ tốt nhất đều dành cho con. Hừ, Tây Cương Phong đó chẳng qua chỉ có mấy loại thảo dược rách nát thôi. Đến Thượng Ngọc Phong của ta đi. Đó chính là nơi chủ phú nhất toàn thánh địa. Có rất nhiều linh thạch. Muốn tài nguyên gì mà chẳng có. Mỗi tháng bản tọa sẽ cho con 1 vạn linh thạch tiền tiêu vặt. Giang Trần sư điệt ngươi còn trẻ, tiên thể ngươi không giữ nổi đâu. Cứ để sư thúc lo cho. Sư thúc đổi 80 đệ tử để đổi lấy con bé, giúp Thái Nhất Phong của ngươi hưng trở lại. Điên rồi, điên hết rồi. Thủ tọa các phong, ngày thường ai nấy đều cao cao tại thượng, chưa từng thấy họ như thế này bao giờ. Dù sao đây cũng là một trong 10 đại tiên thể Hỗn Độn Thánh Địa truyền thừa nghìn năm. Trước đó, người duy nhất sở hữu chỉ có thánh chủ chúng ta. Thật ngưỡng mộ cô bé này. Các phong tùy ý lựa chọn, tài nguyên cung cấp vô điều kiện. Chỉ là không biết cô bé sẽ chọn bên nào. Đa tạ ý tốt của các vị thủ tọa. Nhưng đệ tử đã gia nhập Thái Nhất Phong kiếp này cũng sẽ chỉ là đệ tử của Thái Nhất Phong. Tình hình Thái Nhất Phong, con cũng biết rồi đó, hoàn toàn không có tài nguyên để hỗ trợ con tu luyện. Thiên tư tuyệt thế như con không thể lãng phí được. Ý con đã quyết, ngoài chỗ của sư phụ ra con không đi đâu hết. Tên Giang Trần này, không ngờ lại thật sự tìm được một đệ tử có thiên phú xuất chúng. Hơn nữa, đệ tử này vậy mà lại vô cùng trung thành với hắn. Chẳng lẽ Giang Trần tuy thiên phú bình thường, nhưng lại rất giỏi nhìn người và truyền đạo. Duyên phận thầy trò ta chưa dứt, mong chư vị đừng chia rẽ. Ngoài ra còn một chuyện nữa, chư vị đều là người chứng kiến. Người này còn nở ta một đôi tay chân. Giang Trần, ngươi đừng có làm bừa.
Các vị thủ tọa và trưởng lão đều ở đây cả đấy. Ta chỉ làm theo đúng cá cược thôi. Vừa rồi chính ngươi đã lập ra vụ cá cược này. Sao có thể coi là làm bừa được chứ? Luật lệ thánh địa không được sát hại đồng môn. Ta có nói là sẽ giết người đâu. Chỉ là muốn đôi tay đôi chân của ngươi thôi. Sư phụ cứu con. Sư phụ. Giang Trần, ngươi đừng có quá đáng. Này, thủ tọa của đỉnh Song Nhai nào đó giờ đang dở trò vô liêm sỉ. Không biết xấu hổ kìa. Sau này mọi người đừng có giao du với người của đỉnh Song Nhai nữa. Vì người của ngọn núi này đều không biết nhục là gì. Vụ cược tay chân này đúng là hơi. Sư thúc, lát nữa ta sẽ dạy sư thúc cách chọn đệ tử. Cá cược đã định thì phải thực hiện. Nhất là thủ tọa của một đỉnh, mỗi lời nói hành động đều đại diện cho thánh địa. Sao có thể lật lọng được? Tiểu Cửu, lên đi. Rõ. Sư phụ cứu con với sư phụ. Sư phụ cứu con. Là chính ngươi nhất quyết đòi cá cược. Lại còn trước mặt tất cả các vị thủ tọa và trưởng lão. Ngươi bảo ta cứu ngươi thế nào đây? Lần này, xem ngươi còn chạy đường nào. Lăng Vân này là đại đệ tử của đỉnh Song Nhai. Tuổi còn trẻ mà đã đột phá trúc cơ, chợt nói đi, cũng phải nói lại đây, cũng coi là thiên phú thượng hạng. Thế nhưng thế này dù có chữa khỏi vết thương thì cũng thành phế nhân thôi. Lần sau tốt nhất là nên học điều hay, tránh xa cờ bạc, và tệ nạn quan trọng hơn hết là phải tránh xa đỉnh Song Nhai ra. Khoan đã. Ngươi muốn làm gì? Theo luật lệ của thánh địa, ngươi hoàn toàn không có tư cách để kế nhiệm chức thủ tọa của đỉnh Thái Nhất. Điện hạ phía trước chính là sơn môn của Hỗn Độn Thánh Địa rồi. Cuối cùng cũng sắp đến rồi sao? Đi thôi, quay về thánh địa. Khí vận trên người kẻ vừa rồi là thứ ta chưa từng thấy bao giờ. Hắn nói là quay về thánh địa. Nơi gần đây nhất chính là Hỗn Độn Thánh Địa. Người đó đã cứu mạng ta, quan trọng hơn là khí vận hưng thịnh trên người hắn là điều ta chưa từng thấy qua. Ta tuy là hoàng nữ, nhưng lại là bằng hệ không được coi trọng. Trong hoàng triều tài nguyên tu luyện cũng bị hạn chế đủ đường chi bằng. Rời khỏi hoàng triều thử đánh cược một phen, tăng tốc lên. Theo luật lệ của thánh địa, ngươi căn bản không có tư cách kế nhiệm chức thủ tọa của Thái Nhất Phong. Chứ vì luật lệ thánh địa quy định, nếu chưa tu luyện đến kim đan và không nhận được sự đồng ý của các thủ tọa các đỉnh, mà muốn kế nhiệm chức thủ tọa Thái Nhất Phong thì bắt buộc phải có 3 tên đệ tử thiên phú dị bẩm. Mà ngươi, Giang Trần, hiện tại mới chỉ có 2 người mà thôi. Thánh địa đúng là có một điều luật như vậy. Tuy rằng có một người sở hữu thập đại tiên thể, nhưng về số lượng quả thực là chưa đạt yêu cầu. Dù sao cũng là tiên thể quy định này, chẳng lẽ không thể? Kẻ tầm thường như Giang Trần làm sao có thể dạy dỗ tốt được thập đại tiên thể đã không thể kế thừa chức thủ tọa Thái Nhất Phong, thì tài năng tiên thể này đương nhiên phải bái vào môn hạ của thủ tọa khác. Đúng vậy, Giang Trần quả thực không đủ tư cách. Âu Dương trưởng lão, ngài thấy có đúng không? Luật lệ thánh địa không thể làm trái. Ngài mới nhập môn vạn kiếp, phàm thể này trước mặt từng vị thủ tọa một đã từng quỳ lại cầu xin, cuối cùng lại chỉ có Giang Trần thu nhận con bé đây, vốn dĩ nên là duyên phận của họ. Nhưng luật lệ vẫn là luật lệ thôi. Giang Trần, chuyện này lão phu cũng đã từng cảnh báo ngươi rồi. Tiểu Phàm sau khi thức tỉnh tiên thể thì phấn khích quá nên đã quên mất chuyện này. Âu Dương trưởng lão, chuyện này không thể thư thả thêm chút nào sao? Cách thời hạn luật lệ quy định đúng là vẫn còn 2 ngày. Ngươi chắc chắn trong vòng 2 ngày này có thể nhận được đệ tử thích hợp không? Thánh địa truyền thừa nghìn năm, sao có thể để hạng phế vật như ngươi kế thừa chức vị thủ tọa của Thái Nhất Phong? Cho dù sư phụ không làm thủ tọa, rời khỏi Thái Nhất Phong, chúng con vẫn sẽ đi theo sư phụ. Đúng vậy sư phụ, mãi là sư phụ. Bất kể người có phải là thủ tọa hay không. Vậy ý của các ngươi là muốn phản bội thánh địa sao? Âu Dương trưởng lão, theo luật lệ của thánh địa, kẻ phản bội thánh địa nên xử lý thế nào đây? Phản bội thánh địa đương nhiên là giết không tha. Cho dù là tự ý rời đi và được thánh địa chấp thuận, thì trước khi rời khỏi thánh địa cũng phải phế bỏ tu vi. Chuyện này không có gì để bàn bạc cả, Âu Dương trưởng lão. 2 vị đệ tử này, bất kể là thiên phú hay tu vi, đều thuộc hàng thượng đẳng. Nhìn khắp cả thánh địa,
Các tiên phong khác làm gì? Có đệ tử nào vượt qua được hai người bọn họ chứ? Hai đệ tử này của ngươi quả thực khiến người ta kinh ngạc. Dù là thánh chủ đích thân tới cũng không bới ra được lỗi gì. Bật luật lệ không thể làm trái. Đã nói là 3 người thì thiếu một người cũng không được. Tiểu tử, chuyện của Vân Nhi ta sẽ từ từ tính sổ với ngươi sau. Nhưng Thái Nhất Phong ta nhất định phải lấy được. Sư phụ, vẫn còn 2 ngày nữa, con sẽ mau chóng xuống núi tìm. Đúng đó, sư phụ nhất định sẽ tìm được thôi. Theo luật lệ, phải là người có thiên phú xuất chúng mới được. 2 ngày, để xem rốt cuộc ngươi làm sao mà tìm ra được cho ta đây. Đệ tử tốt phải xem vào khí vận. Giang Trần thu nhận được 1 vạn kiếp phàm thể, e là đã dùng hết khí vận tích lũy suốt mấy nghìn năm qua, sạch sành xanh rồi. Thế này thì đừng nói là 2 ngày. Cho dù là 200 năm cũng đừng hòng gặp được thêm một người thích hợp nữa. Có một đoàn người ngựa rất lớn đang lên núi. Lá cờ này là nghi trượng của Đại Càn Hoàng Triều. Đại Càn Hoàng Triều hùng bá, một phương nội hàm, còn thâm sâu hơn cả hỗn độn thánh địa. Người có thể sử dụng nghi trượng quy mô thế này. Chắc chắn là hoàng thất của Đại Càn Hoàng Triều. Hoàng thất Đại Càn Hoàng Triều sao đột nhiên lại đến thánh địa vậy? Tại hạ là người của hình luật đường hỗn độn, thánh địa thủ tọa trưởng lão Âu Dương Võ, không biết các hạ là ai? Âu Dương trưởng lão đa lễ rồi, ta là hoàng nữ Đại Càn Cơ Huyền. Không biết hoàng nữ điện hạ ghé thăm hỗn độn thánh địa là vì chuyện gì? Bái sư. Bái sự. Sao vậy, thánh địa các người không nhận đệ tử hoàng triều sao? Chuyện này không có quy định như vậy. Chỉ là các phong các mạch trong thánh địa không biết hoàng nữ đã nhắm trúng nơi nào chưa. Quả nhiên hắn ở đây. Hoàng thất của Đại Càn Hoàng Triều sao lại muốn bái nhập thánh địa? Chứ bản thân Hoàng Triều đã có truyền thừa riêng rồi mà. Ta nghe nói, con cháu Hoàng thất Đại Càn Hoàng Triều rất đông, nghĩ lại thì dù là tài nguyên của Hoàng Triều cũng không đủ để chia cho bằng ấy người. Có lẽ một vài huyết mạch bàng hệ không nhận được nhiều tài nguyên, nên mới dứt khoát bái nhập môn phái khác, cũng có khả năng đó lắm. Nói cũng có lý, huyết mạch đích hệ của Đại Tần Hoàng Triều không hề thua kém 10 đại tiên thể, cho dù là huyết mạch bàng hệ cũng là thiên phú đỉnh cấp. Nếu có thể thu nhận vào môn hạ tương lai, chắc chắn sẽ làm nhiều. Huyết mạch hoàng thất thiên phú đỉnh cấp. Sư phụ, nếu có thể thu nhận cô ấy vào môn hạ, chúng ta sẽ đủ điều kiện theo quy định của luật pháp rồi. Đúng là mơ giữa ban ngày, hoàng nữ hoàng thất đường đường chính chính mà thèm bái nhập môn hạ của các người sao? Hoàng nữ điện hạ ta là thủ tọa của Tây Cương Phong. Nếu cô bái nhập môn hạ Tây Cương Phong, mọi tài nguyên sẽ được ưu tiên vô điều kiện. Điện hạ, hãy đến Thượng Ngọc Phong của ta, đi tất cả pháp khí, binh pháp, đan dược tùy ý người chọn lựa. Mạn phép hỏi huynh là người của ngọn phong nào? Nguyên. Cho hỏi huynh thuộc ngọn núi nào? Huynh hỏi hắn làm gì? Hắn thuộc ngọn Thái Nhất, là nơi nghèo nàn nhất trong thánh địa, là nhánh phế vật nhất. Đến đời của hắn cơ bản là coi như bỏ đi rồi. Hóa ra là ngọn Thái Nhất. Không biết tôi có thể bái vào ngọn Thái Nhất không? Cái gì ngọn Thái Nhất vốn dĩ tài nguyên đã nghèo nàn huống hồ chi, đã có 1 vạn kiếp phàm thể rồi. Nếu cô mà đến đó sẽ không nhận được một chút hỗ trợ nào đâu. Ngọn Thái Nhất? Tại sao lại là ngọn Thái Nhất nữa chứ? Chẳng lẽ đã có 1 vạn kiếp phàm thể vẫn chưa đủ sao? Ngay cả huyết mạch Hoàng Triều cũng muốn lên ngọn Thái Nhất. Không ngờ lại còn có 1 vạn kiếp phàm thể nữa. Tốt quá rồi, thật tuyệt, bái vào ngọn Thái Nhất quả nhiên không sai. Khí vận của người này đúng là đặc biệt. Trên ngọn Thái Nhất, thế mà lại có 1000 năm chưa chắc đã gặp được 1 vạn kiếp. Phàm thể mình đặt cược đúng rồi. Tại sao cô lại muốn bái vào môn hạ của hắn? Chúng ta đã từng gặp nhau. Ngày đó ở trại Truy Phong là anh đã giết 3 tên cướp cứu mạng tôi. Hóa ra là vậy. Ngày đó, cô cũng ở trong trại Truy Phong sao? Nói vậy thì đúng là có duyên rồi. Hóa ra là vì ơn cứu mạng. Điện hạ thật sự không cần vì thế mà đến ngọn Thái Nhất lãng phí thiên phú của mình. Không phải tôi hạ thấp ngọn Thái Nhất, mà thực sự là nơi đó không đủ sức hỗ trợ việc tu luyện với thiên phú như cô. Đúng vậy đó. Nếu cô chỉ muốn báo đáp ân tình thì cứ đến ngọn Thượng Ngọc của tôi này. Tôi sẵn sàng thay cô bỏ ra 1 triệu không 10 triệu linh thạch cho ngọn Thái Nhất để giúp cô báo đáp ân tình này. Hóa ra là để báo ơn. Có rất nhiều cách để báo ơn.
Tôi nghĩ Hoàng nữ Điện Hạ sẽ không vì thế mà bỏ lỡ con đường tu luyện trong tương lai của mình chứ. Không phải vì báo ơn ý, tôi đã quyết chỉ muốn bái vào ngọn Thái Nhất, xin sư phụ nhận đệ tử này. Hà bái sư thật rồi. Không ngờ lại bái hắn làm sư phụ. Đó là của Đại Càn Hoàng triều hoàng nữ đấy. Lại đi hành lễ với Giang Trần, người cùng lứa tuổi với chúng ta. Tại sao chứ? Chẳng phải Giang Trần đó nổi danh là phế vật sao? Tại sao vạn kiếp phàm thể lại bái vào môn hạ của hắn? Ngay cả huyết mạch, Hoàng Triều cũng muốn gia nhập môn hạ của hắn. Chẳng lẽ hắn có điểm gì đặc biệt sao? Sư phụ người mau đồng ý đi mà. Như vậy Thái Nhất Phong, chúng ta sẽ có 3 đệ tử cũng đủ điều kiện theo quy định của luật pháp rồi. Đúng vậy sư phụ, nếu đã có duyên với vị tỷ tỷ này như vậy, biết đâu vốn dĩ đã có duyên thầy trò cũng nên. Được rồi. Nếu đã vậy, bản tọa sẽ nhận người. Đa tạ sư phụ. Không thể nào. Một vạn kiếp phàm. Thế giờ lại thêm một huyết mạch, Hoàng thất Đại Càn, còn có một Cửu Vĩ Thiên Hồ nữa. Sao tất cả đều đến Thái Nhất Phong vậy? Thái Nhất Phong chắc chắn có vấn đề. Lai lịch thế nào vậy? Cái gì ngươi nói đại đệ tử của Giang Trần mang huyết mạch Cửu Vĩ Thiên Hồ ư? Giang Trần đã nhận vạn kiếp phàm thể mà không ai coi trọng. Xuống núi một chuyến lại tình cờ cứu được một huyết mạch, Hoàng thất Đại Càn và một Cửu Vĩ Thiên Hồ. Tùy thiên phú của hắn bình thường, nhưng cái vận khí này quả thực là quá nghịch thiên rồi. Âu Dương trưởng lão, như vậy có phải ta đã có tư cách kế nhiệm thủ tọa Thái Nhất Phong rồi không? Quả thực vậy. Mặc dù thánh địa quy định sau 1 năm sẽ tiến hành khảo hạch tình hình tu luyện của đệ tử, nhưng dựa vào thiên tư của 3 vị này chắc hẳn không cần phải lo lắng. Tại sao? Tại sao chứ thật không tài nào hiểu nổi. Cửu Vĩ Thiên, Hồ vạn kiếp phàm thể huyết mạch hoàng thất. Bất cứ ai trong số họ xuất hiện cũng đều hiếm có trên đời. Sao từng người một đều lên Thái Nhất Phong hết vậy? Ta đau lòng quá. Ta chịu không nổi nữa rồi. Thuốc của ta, mau đưa thuốc cho ta. Thuốc. Phát hiện ký chủ đã nhận đệ tử thứ 3. Điểm xây dựng tông môn có 10. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 320. Tại sao? Tại sao chứ Cửu Vĩ Thiên Hồ vạn kiếp phàm thể huyết mạch Hoàng Triều đều ở dưới trướng hắn? Hắn rõ ràng chỉ là một kẻ phế vật. Khí vận của Thái Nhất Phong quả thực quá nghịch thiên rồi. Không nên như vậy. Nhất định là vì chiếc khốn long đinh cuối cùng kia. Đáng ghét. Hơn 10 thế hệ tổ sư của Song Nhai Phong đã kế hoạch mưu tính cả nghìn năm. Ta nhất định phải thành công. Người đâu? Sư phụ. Đi điều tra cho ta Cơ Hiền đó là thuộc nhánh nào của Hoàng thất Đại Càn Hoàng Triều. Và tại sao lại rời khỏi Hoàng Triều? Chuyện này chắc chắn có nguyên nhân. Rõ, cái đó sư phụ. Nói đi. Sư huynh Lăng Vân vừa mới tỉnh, cứ đòi gặp người cho bằng được. Kẻ phế vật đó không còn tác dụng gì nữa. Ném hắn xuống núi đi. Rõ. Sư phụ, nhờ hồng phúc của người Thái Nhất Phong hiện giờ cũng coi như đã bắt đầu hưng thịnh hơn một chút rồi. Trước khi đi người, có từng nói với đệ tử rằng đợi sau khi đệ tử chấn hưng Thái Nhất Phong, tự khắc sẽ biết được bí mật mà người đã nhắc tới linh hồn người ở trên cao. Hãy dõi theo con, nhất định sẽ làm được. Nào, hãy thắp cho sư tổ của các con một nén hương đi. Cơ Huyền, con đi theo ta. Ê. Sư phụ. Sư phụ. Độ trung thành của cô ta với mình không cao. Xem ra cô ta bái nhập Thái Nhất Phong là có mục đích gì đó. Ngồi đi.
Nói đi, tại sao cô lại muốn bái nhập Thái Nhất Phong? Ngày đó ở trại Truy Phong, chính sư phụ đã cứu con. Hơn nữa sư phụ tuổi còn trẻ mà tu vi đã thâm hậu như vậy, chắc chắn bản lĩnh phi phàm, nên con mới một lòng hướng về. Đặc biệt đến đây để bái sư. Ta muốn nghe lời thật lòng. Chẳng lẽ người biết mình có mục đích khác? Làm sao có thể chứ? Đệ tử nói đều là lời thật lòng. Tiểu Phàm, con qua đây. Vâng thưa sư phụ. Có chuyện gì vậy sư phụ? Kể từ khi con gia nhập Thái Nhất Phong, sư phụ vẫn chưa tặng cho con pháp khí gì. Hôm nay sẽ ban cho con một món. Ca Anu. Đa tạ sư phụ. Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử pháp khí hoàng cấp trung phẩm Hắc Kim Côn, kích hoạt bạo kích vạn lần, vật phẩm đầu tư biến thành pháp khí thánh cấp Cửu Long Vân Vân Côn. Sư phụ, pháp khí này lợi hại quá, cảm giác không thua gì Phược Long Tiên của sư tỷ. Các con đều là đồ đệ của ta. Sư phụ dĩ nhiên phải đối xử công bằng rồi. Đi tu luyện đi. Vâng. Khí tức của pháp khí vừa rồi dường như không hề thua kém phụ hoàng món mà người thường dùng thứ phụ hoàng dùng, nhưng là pháp khí thánh cấp đó. Làm sao có thể khắp cả hoàng triều pháp khí thánh cấp cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay, nhưng ở nơi này người vậy mà lại tùy tiện giao nó cho đệ tử. Hơn nữa lúc nãy Trần Tiểu Phàm nói Tiểu Cửu cũng có một món tương tự. Nói như vậy, hai đệ tử trên Thái Nhất Phong đều sở hữu một món pháp khí thánh cấp, ngay cả hoàng tử đích hệ của hoàng triều cũng không thể mỗi người một món được. Muốn không? Vâng. Không cho. Bản tọa kết giao với người khác, luôn coi trọng dùng chân tâm đổi chân tâm. Huống chi là đồ đệ, sớm tối bên nhau. Pháp khí thánh cấp, đó là pháp khí thánh cấp cơ mà. Người có thể tùy ý tặng đi như vậy thì rốt cuộc còn bao nhiêu món bảo vật nữa chứ? Sư phụ, con nói. Được, cô nói đi. Ta gia nhập đỉnh Thái Nhất, một phần thực sự là vì lúc đó khi sư phụ cứu ta vẻ ngoài kinh diễm ấy, mặt khác thực chất là để lánh nạn. Ồ, lánh nạn gì chứ? Ta vốn dĩ còn có một vị hoàng huynh cùng cha cùng mẹ. Hai người chúng ta tuy xuất thân từ bảng hệ, nhưng về thiên phú không hề thua kém đích hệ. Nhưng vào năm hoàng huynh 17 tuổi đột ngột qua đời do tai nạn. Sau đó nữa phụ vương mẫu hậu cũng liên tiếp gặp chuyện không may. Nên đích hệ của hoàng triều lo lắng các người sẽ đe dọa đến vị trí của họ, vậy nên muốn nhổ cỏ tận gốc đại căn hoàng triều này. Tuy cường thịnh, nhưng họ chắc chắn cũng không muốn trở thành kẻ thù của thánh địa hỗn độn. Ngươi ở lại đây thực sự có thể giữ được mạng sống. Ngoài ra còn một điểm nữa, huyết mạch hoàng thất đại càn của ta sinh ra đã có thiên phú nhìn thấu khí vận. Những năm gần đây hoàng triều phát hiện xung quanh thánh địa hỗn độn khí vận có biến đổi, suy đoán rằng có lẽ là mật cảnh đại đế sắp sửa xuất hiện. Trong truyền thuyết mật cảnh do đại đế viễn cổ để lại. Trong đó không biết có bao nhiêu thiên tài địa bảo. Sư phụ, nếu người đã nói đến nước này, đệ tử có một việc muốn cầu xin. Trong mật cảnh đại đế chắc chắn có rất nhiều bảo vật giúp nâng cao thực lực, xin sư phụ hãy đưa đệ tử đi cùng. Hừ, thì ra cô em gái nghịch ngợm của ta lại chạy đến thánh địa hỗn độn rồi. Bản tọa đang định đi bái phỏng hoàng thất đại càn, không ngờ tam hoàng tử Điện Hạ lại tình cờ cũng muốn kết giao với bằng hữu ở thánh địa. Đúng là có duyên thật đấy. Có được người bạn như Trịnh thủ tọa, chắc hẳn sau khi mật cảnh xuất hiện chúng ta nhất định có thể giành được tiên cơ. Vậy còn chuyện của hoàng nữ Cơ Huyền đó? Ta hiểu ý của Trịnh thủ tọa về điểm này. Ta và ngài cùng chung quan điểm. Cô em gái đó của ta đến đây chắc chắn cũng là vì nguyên do mật cảnh. Nhưng con bé dù sao cũng còn trẻ, nếu mạo hiểm xông vào mật cảnh không may bỏ mạng cũng là lẽ thường tình thôi. Nguyên, Điện Hạ nói phải. Điện Hạ xin cứ yên tâm. Bản tọa thời gian này sẽ để tâm nhiều hơn đến tình hình gần thánh địa.
Hễ phát hiện có dấu hiệu bí cảnh xuất thế sẽ báo cho điện hạ. Vậy thì tốt quá. Trình thủ tọa nếu thực sự có thể giúp bản hoàng tử đoạt được chi bảo trong bí cảnh, đại càn hoàng triều ta tuyệt đối sẽ không bạc đãi bạn bè. Sư phụ đó chính là bí cảnh do viễn cổ đại đế để lại đấy. Không dám tưởng tượng bên trong sẽ có bao nhiêu bảo vật. Là có thể khiến Song Nhai Phong thoát thai hoán cốt. Được thôi, đến lúc đó sẽ phái con đi thám hiểm bí cảnh. Sư phụ nói đùa rồi. Đệ tử chút thực lực bọn này chắc chắn là không đủ dùng rồi. Ha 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 ha. Con biết vậy là tốt. Bí cảnh đại đế nơi đó có cơ duyên lớn nhưng cũng có đại khủng bố. Con không thể chỉ nhìn vào mấy món bảo bối đó, phải nghĩ xem cái mạng nhỏ của mình có đủ cứng hay không. Chỉ cần lấy được chiếc khốn long đinh cuối cùng. Đồ kiếp phi thăng đối với bản tọa chỉ là vấn đề thời gian, hà tất phải mạo hiểm xông vào bí cảnh đó. Có điều, với cái vẻ nghèo kiết xác của Thái Nhất Phong, đến lúc đó chắc chắn bọn họ sẽ không nhịn được mà đi thử vận may. Tên Giang Trần đó nếu có thể chết trong bí cảnh, cũng coi như bớt cho bản tọa không ít phiền toái. Trong bí cảnh đại đế chắc chắn có rất nhiều bảo vật giúp nâng cao thực lực, cầu xin sư phụ đưa đệ tử theo cùng. Cái bí cảnh đại đế này nghe quá đã thấy đầy rẫy nguy hiểm. Mình có hệ thống đầu tư bạo kích thứ tốt gì mà chẳng có hà tất phải mạo hiểm xông vào cái nơi nguy hiểm như thế. Con muốn đến bí cảnh đại đế là vì những thiên tài địa bảo đó sao? Đương nhiên rồi, bí cảnh đại đế xuất thế, thậm chí còn xuất hiện một vài vật phẩm cấp đế. Một món vật phẩm cấp đế là đủ để chống đỡ cho cả ngàn thế gia, thậm chí là một thánh địa. Sư phụ tuy rằng tu vi không tính là quá mạnh mẽ, nhưng lại có vận may nghịch thiên, nếu có thể đi cùng người chắc chắn sẽ có thu hoạch. Con muốn vật phẩm cấp đế sao? Vi sư tặng con một món là được chứ gì? Sư phụ, người đừng có đùa nữa, đây là vật phẩm cấp đế đấy. Nhìn khắp thiên hạ, mỗi khi có vật phẩm cấp đế xuất thế, mà chẳng phải các đại thế lực tranh giành đến sứt đầu mẻ trán dù cho người có thể ban pháp khí cấp thánh cho tiểu cửu và tiểu phàm, nhưng cấp thánh và cấp đế là một trời một vực đấy. Đợi chút đã, để ta tìm xem có thể cho con cái gì. Chơi nhiều quá cũng không tốt, dễ bị kẻ xấu nhắm vào. Tìm xem cái gì chứ? Đây là vật phẩm cấp thánh, mà lẽ nào còn được chọn sao? Đây chẳng phải là một viên khí huyết đan phẩm cấp huyền giai thượng phẩm sao? Phát hiện ký chủ đầu tư cho đệ tử khí huyết đan huyền giai thượng phẩm, kích hoạt bạo kích vạn lần. Vật phẩm đầu tư biến thành linh dược cấp đế tôi nguyên luyện huyết đan. Con nhìn kỹ lại đi. Đây là khí tức này, con từng thấy qua rồi, phụ hoàng từng ban cho đại hoàng tử đan dược cấp thánh. Khí tức của viên đan dược này còn mạnh hơn viên đó nữa. Đó là cái gì? Là hộ sơn đại trận của đỉnh Thái Nhất. Nó đã ngăn chặn khí tức của đan dược này dò dỉ ra ngoài. Ngoài ra hộ sơn đại trận này cũng là cấp đế. Đại trận cấp đế lại giống hệt với đại trận của Hoàng cung Đại Càn như đúc vậy. Lẽ nào nội hàm của một đỉnh Thái Nhất đã đủ để sánh ngang với Đại Càn, Hoàng triều sao người? Rốt cuộc người là ai? Ta là sư phụ của con. Ăn đi, có ích cho con đấy. Vâng, thưa sư phụ. Phát hiện đệ tử của ký chủ là Cơ Huyền. Tôi nguyên luyện huyết, thức tỉnh một tia huyết mạch. Khí vận Kim Long. Điểm xây dựng tông môn sắp 100. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 420. Tu vi ký chủ tăng 5 tầng. Cuối cùng mình cũng đột phá kim đan cảnh rồi. Ngưng tụ kim đan là có thể ngự không hành tẩu. Hầu hết thủ tọa của hỗn độn thánh địa và trưởng lão
đều có tu vi ở kim đan. Cảnh ta, cuối cùng, cũng đuổi kịp họ rồi. Cô ấy vậy, mà lại thức tỉnh một tia huyết mạch, khí vận kim long. Đó chẳng phải là thần thú thượng cổ. Trong truyền thuyết sao, chẳng trách, cơ gia có thể lập nên một Phương Hoàng Triều. Hóa ra là hậu duệ thần thú. Chỉ là không biết qua bao nhiêu vạn năm đằng đã nghe rằng huyết mạch này cũng đã vô cùng loãng rồi. Mình vậy mà từ luyện khí tầng 7 đột phá thẳng lên trúc cơ tầng 5. Đây chính là linh dược đế giai sao, quả nhiên đáng sợ thật. Không, linh dược chỉ là tôi luyện huyết mạch của con thôi. Tu vi tăng lên là do huyết mạch của con đã thức tỉnh được một phần. Đại ân của sư phụ đệ tử vĩnh viễn không quên sư phụ vậy mà có thể tùy ý lấy ra đan dược đế giai, người rốt cuộc là ai? E là hỗn độn thánh địa cùng đại càn hoàng triều cộng lại cũng không bằng thực lực của sư phụ đâu nhỉ. Chẳng trách trên người lại có khí vận nghịch thiên đến vậy. Phát hiện đệ tử của ký chủ là Cơ Huyền, có độ trung thành đạt 100, điểm xây dựng tông môn sắp 40, điểm xây dựng tông môn hiện tại là 460. Có chuyện gì vậy? Bí cảnh đại đế xuất thế rồi. Bí cảnh đại đế xuất thế rồi. Hơn nữa vị trí không phải ở xung quanh thánh địa mà là ở ngay trên đỉnh Thái Nhất. Hay lắm. Lần này để xem Giang Trần muốn không bị cuốn vào cũng không được nữa rồi. D8. Phải thật, tốc độ tiêu hao này nhanh quá rồi. Vất vả lắm mới tích góp được bấy nhiêu linh thạch. Thái Nhất Phong bí cảnh đại đế, hóa ra lại ở ngay Thái Nhất Phong. Trên Thái Nhất Phong này rốt cuộc ẩn chứa bí mật gì? Sư phụ, đừng qua đây. Chuyện này là sao? Đây là có gì bảo gì hay là bí cảnh xuất thế? Quy mô thế này thật sự hiếm thấy. Đây là bí cảnh đại đế. Tất nhiên là phi phàm rồi. Vị này là tam hoàng tử của Đại Càn Hoàng Triều, Điện Hạ Cơ Minh. Tình cờ đang làm khách tại Sông Nhai Phong của ta. Không ngờ lại gặp được ở đây bí cảnh đại đế xuất thế. Đúng là có duyên mà. Âu Dương trưởng lão sư phụ và sư muội Cơ Huyền đã bị hút vào trong cột sáng này rồi. Cái gì? Giang Thần và Cơ Huyền bị cuốn vào trong rồi sao? Đúng thế, mau nghĩ cách cứu họ đi. Bí cảnh mới mở, năng lượng bên trong vẫn chưa ổn định. Hơn nữa, nếu đúng như lời Điện Hạ, Cơ Minh nói đây là bí cảnh đại đế, thì bên trong có lẽ còn nguy hiểm hơn nhiều. Đừng nói là những thủ tọa trưởng lão như chúng ta, ngay cả Thái Thượng trưởng lão đến cũng không dám vào lúc này đâu. Thế, còn sư phụ và những người khác thì sao? Chỉ có thể hy vọng họ gặp hung hóa cát thôi. Vậy chúng ta tự đi cứu. Với tu vi của hai người, cho dù bây giờ có xông vào cũng chẳng giải quyết được gì đâu. Nhỡ đâu, Giang Trần không sao mà các người lại xông vào, không phải là gây thêm rắc rối cho cậu ấy sao? Vậy chúng ta chỉ có thể đứng đợi thế này thôi sao?
Sau khi bí cảnh xuất thế một thời gian, nó sẽ dần dần ổn định lại. Đến lúc đó thánh địa tự nhiên sẽ tiến vào bên trong thăm dò. Nếu tìm thấy Giang Trần và Cơ Huyền, tất nhiên sẽ đưa họ ra ngoài. Bí cảnh đại địa vô cùng hiểm trở Giang Trần, và vị hoàng nữ kia lúc này e rằng ngay cả màu xương cũng chẳng còn. Đây là cái gì? Chuyện này là sao? Sư phụ, ngay cả năng lượng của bí cảnh đại đế cũng không làm tổn thương được người sao? Đúng vậy, chỉ là một cái bí cảnh thôi mà. Sao lại biến thành thung lũng rồi? Đỉnh Thái Nhất đâu rồi? Đỉnh Thái Nhất to lớn của ta đâu rồi? Nghe nói trong bí cảnh đại địa là một không gian thời gian khác, song song với hiện thực hôm nay được tận mắt chứng kiến, quả nhiên khiến người ta kinh ngạc. Một kim đan một trúc cơ mà dám xông vào động phủ của chủ nhân. Ai đang nói đó? Cô sao thế? Sư phụ cẩn thận, sức mạnh của người này thật đáng sợ. Chỉ riêng giọng nói thôi đã khiến con không chịu đựng nổi rồi. Đáng sợ đến vậy sao vậy sao? Sao ta lại không sao? Kẻ dám tự tiện xông vào động phủ. Gì vậy trời? Đại thừa cảnh, luyện khí trúc cơ, kim đan, nguyên anh luyện, thần đại thừa. Sau đó, độ kiếp thành thánh. Lần đầu tiên thấy một đại thừa cảnh, còn sống sờ sờ đấy. Nhìn khắp cả các thái thượng trưởng lão của thánh địa tông môn, cũng chỉ là nguyên anh luyện thần cảnh mà thôi. Đây lẽ nào chính là bí cảnh đại đế, đế vương đại càn của ta, cũng là đại thừa cảnh, ở đây cũng chỉ là một kẻ trông cửa. Không phải chứ ta mới chỉ vừa đạt tới kim đan cảnh thôi, mà sao lại ghép cho ta đối thủ đại thừa cảnh rồi? Ông trời ơi, cái cơ chế ghép đội này của ông học từ ai vậy hả? Là ngài. Là ta. Cuối cùng, cũng đợi được ngài rồi. Sư phụ, người quen ông ta sao? Ta có quen sao? Trước khi chủ nhân Lâm Trung đã từng nói, khi ngài xuất hiện, ngài chính là chủ nhân mới của ta. Bí cảnh hình như đã ổn định lại rồi. Đây là loại vải chuyên dụng của Hoàng thất Đại Càn. Cơ Huyền từng tới đây. Không thấy người của muội ấy, cũng không thấy vết máu. Lẽ nào muội ấy vẫn còn sống? Xem ra phải để Hoàng huynh đích thân tiễn muội một đoạn rồi. Lão chủ nhân từng nói, vẫn còn một số thứ để lại cho ngài. Ngài hãy đợi ở đây một lát, ta đi chuẩn bị một chút. Vâng, ngài cứ tự nhiên. Sư phụ, chuyện này rốt cuộc là sao ạ? Vị đại năng đại thừa cảnh này sao lại gọi người là chủ nhân chứ? Ta làm sao mà biết được? Có lẽ là mắc chứng lú lẫn tuổi già rồi. Chúng ta có nên mau chóng chạy trốn không ngộ nhỡ lát nữa ông ta tỉnh táo lại thì tính sao đây? Con nói đúng đấy. Chạy thôi. Thật không ngờ đấy, muội muội tốt của ta lại có thể gặp muội ở đây. Muội gia đình của muội. Không, là kẻ thù, chính là hắn đã hại chết huynh trưởng và cha mẹ muội, không ngờ hắn lại vào bí cảnh nhanh như vậy. Này muội muội, đừng có nói bậy bạ. Ta làm sao có thể hại chết gia đình thúc thúc của ta chứ? Họ chẳng qua đều là không may gặp phải tai nạn mà thôi. Cũng giống như muội hôm nay, không may bỏ mạng ở trong bí cảnh này vậy. Kim đan tầng 9, còn cao hơn cả Âu Dương trưởng lão. Hắn quả thực có thiên phú xuất sắc, rất được bệ hạ yêu quý. Trong tay thậm chí không chỉ có một món pháp khí thánh giai. Hỏng rồi hỏng. Thế này thì càng không đánh lại rồi. Ngươi chính là tên phế vật đó sao? Hiện tay, giải quyết ngươi. Luôn, coi như tặng cho Trịnh Khâm, mặc một món nợ ân tình vậy. Ta khuyên ngươi đừng có làm càn. Đây là bí cảnh của đại đế. Nếu ngươi giết chúng ta ở đây, ngươi cũng sẽ tiêu hao rất nhiều công lực. Đến lúc đó ngươi cũng chẳng còn sức để đối phó với những nguy hiểm khác trong bí cảnh. Ta đương nhiên biết chứ.
Vậy nên, ta sẽ không tiêu tốn sức lực của mình đâu. Bệ hạ vậy mà lại giao cả thứ này cho ngươi sao? Bệ hạ ban cả thứ này cho điện hạ sao? Đây là cái gì? Đây là hoán hồn cổ ngọc, chí bảo của hoàng thất. Có thể triệu hồi linh hồn thủ hộ của tổ tiên hoàng thất, được khắc ấn bên trong mỗi người, đều có tu vi kim đan cảnh. Mấy chục kim đan cảnh sao? Nhìn khắp cả thánh địa. Số lượng thủ tọa và trưởng lão cũng chỉ đến thế này thôi. Đúng vậy, hơn nữa, bọn họ chỉ trung thành với huyết mạch hoàng thất thuần khiết nhất Cơ Huyền. Bản hoàng tử biết ngươi từ nhỏ thiên phú bất phàm, nhưng huyết mạch bàng hệ mãi mãi không sánh được với huyết mạch đích hệ. Giết chết bọn chúng cho bản hoàng tử. Các ngươi đang làm gì vậy? Còn không mau nghe lệnh của bản hoàng tử mà hành động. Chuyện này là sao? Ta biết rồi. Trước khi vào bí cảnh linh dược cấp đế mà sư phụ cho con ăn linh dược đó đã thúc đẩy huyết mạch của con tiến hóa. Hiện giờ huyết mạch của ta đã vượt trên cả ngươi. Linh dược cấp đế ngươi đang đùa cái gì vậy? Trên đỉnh Thái Nhất sao có thể có linh dược cấp đế? Cơ Huyền ta chưa bao giờ phát hiện ra ngươi lại nực cười đến thế. Lên đi, lên hết cho ta. Các tướng sĩ nghe lệnh. Bắt lấy tên này cho ta. Không ngờ tới lại có cả hiệu quả này. Đến đây giết chết hắn cho ta. Cái gì? Ta là đích hoàng tử của phụ hoàng huyết mạch tinh khiết nhất của Đại Hoàng Triều. Các ngươi phải nghe lệnh của bản hoàng tử. Cái này gọi là tự làm tự chịu. Người chết đi cho ta. Vị đại ca này, hình như ta nhận nhầm người rồi. Ta định đi về phía kia mà. Lẽ nào thực sự tưởng rằng một đứa tạp chủng bàng hệ và một tên phế vật có thể làm gì được bản hoàng tử sao? Nguyên. Sao ngươi không nói sớm? Đập vỡ ngọc là những bóng người đó sẽ biến mất. Sao ta biết được chứ? Những bảo vật đó thường sẽ truyền lại cho huyết mạch đích hệ của hoàng thất. Các ngươi ép ta phải hủy đi chí bảo của hoàng thất bổn hoàng tử, sẽ băm vằm các ngươi ra thành trăm mảnh. Pháp khí thánh giai minh sát thương, còn có cả thứ cũng thuộc cấp thánh giai là thiên tầm bảo giáp. Vãi thật, hoàng thất đúng là giàu nứt đố đổ vách. Thật không ngờ kẻ phế vật như ngươi cũng có tu vi kim đan cảnh. Nhưng kim đan sơ kỳ và kim đan đỉnh phong đúng là một trời một vực. Cuối cùng vẫn không làm được sao? Làm được hay không thì cứ chạy trước đã. Sư phụ. Sư phụ, người. Sư phụ, người hà tất phải vậy. Nói nhảm gì đó. Đã nhận con làm đệ tử. Chẳng lẽ lại trơ mắt nhìn con chết sao? Sư phụ. Đúng là một màn sư đồ tình thâm. Cùng chết đi. Chuyện này, sao có thể chứ? Cú đâm này ngay cả Nguyên Anh đỉnh phong cũng không thể nào đỡ lấy một cách nhẹ nhàng như vậy. Ngươi là ai? Kẻ nào dám làm hại chủ nhân? Ngươi đừng qua đây. Ta là Tam Hoàng tử của Đại Càn Hoàng Triều. Ngươi dám làm ta bị thương chính là đối đầu với cả Đại Càn Hoàng Triều. Đại Càn Hoàng Triều? Đúng, Đại Càn Hoàng Triều. Chỉ cần ngươi thả ta ra, bổn hoàng tử có thể coi như chuyện này chưa từng xảy ra. Chưa từng nghe qua. Ngươi nói cái gì? Đại Càn Hoàng Triều đã tồn tại hơn 8.000 năm, nội hàm thâm sâu khôn lường. Trong thiên hạ này, làm sao có thể có người chưa từng nghe qua? Ồn ào quá. Đừng giết tôi, cầu xin ngài đấy, đừng giết tôi. Tu vi kim đan đỉnh phong, cộng thêm 2 món pháp khí thánh giai hộ thân. Vậy mà đến một trưởng cũng không đỡ nổi. Đây chính là đại thừa cảnh sao? Chủ nhân, để chủ nhân kinh động rồi, xin hãy thứ tội. Lần sau chú ý. Rõ.
Đó là cái gì vậy? Hỏng rồi. Đó là năng lực của huyết mạch đích hệ hoàng thất. Khi sinh mạng tiêu tan, sẽ hóa thành một luồng tinh huyết bản mệnh. Luồng tinh huyết này sẽ quay về Đại Càn Hoàng Triều, có thể hiện ra hình ảnh cuối cùng trước khi cơ minh chết. Cái Hoàng Triều gì đó này xem ra cũng có chút bản lĩnh. Chủ nhân, mời đi theo tôi. Sư phụ, người phải giữ bình tĩnh đấy. Đừng để ông ta phát hiện ra là nhận nhầm người. Ta sẽ cố gắng. Chủ nhân, mời. Nơi này là động phủ của đại đế. Đúng vậy. Mời ngồi. Thứ mà lão chủ nhân để lại cho ngài chính là ở đây. Hướng. Không biết tiền bối vị cựu chủ nhân mà ngài nhắc tới là ai vậy? Danh hiệu của lão chủ nhân là Phục Long Đại Đế. Chưa từng nghe qua. Thời đại của đại đế đã quá xa xưa rồi, thời đại bây giờ từ lâu đã không còn đại đế nữa. Ồ, ngay cả một vị đại đế cũng không còn sao. Đúng vậy. Theo ghi chép lịch sử của Hoàng Triều, ít nhất đã 2 vạn năm rồi, giữa trời đất này vẫn chưa từng xuất hiện thêm một vị đại đế nào nữa. Gần 7.000 năm nay, thậm chí không có ai vượt qua được thử thách để thành thánh. Đúng vậy. Những vị thánh chủ của Hỗn Độn Thánh Địa đã sớm đột phá đại thừa cảnh hơn 500 năm rồi, nhưng vẫn luôn không thể đột phá độ kiếp. Mấy trăm năm gần đây, vẫn luôn bế quan tu luyện, không hề có động tĩnh gì. Điều này nhiều năm trước lão chủ nhân cũng từng nhắc đến, ngày ấy nói tương lai chắc chắn sẽ có một thời đại đế lạc. Hỏng rồi. Vậy chẳng phải ta không thể trở thành đại đế sao? Sư phụ, trong vô số sinh linh suốt 5 tháng dài, đằng đẵng người có thể trở thành đại đế cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay thôi. Nỗi lo của người có phải là lo xa quá rồi không? Chủ nhân, thứ mà lão chủ nhân để lại cho ngài chính là ở đây. Trên đời này hiện nay chỉ có ngài mới có thể cầm nó lên. Đây là vật gì vậy? Đây là Khốn Long Đinh. Khốn Long Đinh. Đây chính là Khốn Long Đinh sao? Trịnh Khâm Mặc vẫn luôn nhìn chằm chằm vào Thái Nhất Phong, chính là để tìm kiếm. Khốn Long Đinh không ngờ nó lại ở trong bí cảnh của đại đế. Khốn Long Đinh này là do vị Phục Long đại đế này để lại vậy, thì có liên quan gì đến Thái Nhất Phong chứ? Nói một cách chính xác, đây chỉ là lớp vỏ của Khốn Long Đinh, hay có thể gọi là di hại. Ý gì vậy? Khốn Long Đinh này tổng cộng có 9 chiếc là pháp khí do lão chủ nhân luyện chế dùng để trấn áp hỗn độn ác long. Và chiếc này là chiếc đứng đầu trong 9 chiếc, là chiếc quan trọng nhất. Nhưng sau đó, nó đã sinh ra linh trí thoát ly khỏi bản thể. Và đã để lại di hại ở nơi này. Và thưa chủ nhân, ngài chính là đạo linh trí đó. Đích. Thành đây là bản mệnh tinh huyết của Minh Nhi không? Không thể nào Minh Nhi rốt cuộc đã bị làm sao. Minh Nhi, Minh Nhi. Minh Nhi, Minh Nhi. Bệ hạ Minh Nhi chỉ là đến Hỗn Độn Thánh Địa viếng thăm mà đã mất mạng rồi. Bệ hạ phải đòi lại công bằng cho nó. Hỗn Độn Thánh Địa, hay cho các người. Hoàng Triều mất đi một đích hoàng tử. Thánh Địa phải cho Hoàng Triều một lời giải thích. Mà chủ nhân, ngài chính là linh trí đó. Ý của ông là ta là một cái đinh sao? Nói một cách khắt khe, pháp khí cấp đế sinh ra một chút linh trí cũng không phải chuyện gì quá đỗi ngạc nhiên. Nhưng giống như chủ nhân ngài đây, rời khỏi bản thể thời gian dài mà sinh ra ý thức tự thân, thì tôi cũng chưa từng nghe qua. Vậy 8 phần 10 là vì ta là người xuyên không? Linh hồn xuyên không tới, đã bổ sung cho phần linh trí khiếm khuyết. Chuyện này là sao? Đây là linh trí và bản thể đang dung hợp. Sau khi dung hợp, chủ nhân ngài mới là một trạng thái bản ngã thực sự hoàn chỉnh. Khụ, cái đó. Ông đừng gọi ta là chủ nhân. Mãi thế được không? Ông lớn tuổi này rồi, nghe kỹ lắm. Khả năng thái. Được, vậy tôi gọi ngài là sư phụ nhé. Hình như còn kỳ hơn nữa. Cô sao vậy? Sư phụ, con không biết nữa, con đột nhiên thấy người thật đáng sợ. Đây là sự áp chế tuyệt đối về tầng thứ huyết mạch. Huyết mạch của cô ta và tên nhóc lúc nãy đều bắt nguồn từ khí vận Kim Long, mà khí vận Kim Long
chẳng qua chỉ là một luồng hơi thở của hỗn độn chi long thời thượng cổ mà thôi, Khốn Long Đinh, có thể áp chế toàn bộ hỗn độn chi long. Ý của ông là huyết mạch Hoàng Triều có thể bị ta áp chế hoàn toàn sao? Kỳ lạ thật. Bí cảnh này vừa ổn định, lại không ngờ chỉ mở ra trong chớp mắt đã đóng lại rồi. Ngoại trừ hoàng tử Cơ Minh nhanh chân ra. Những người khác đều không kịp tiến vào bên trong. Đừng tốn công vô ích nữa. Âu Dương trưởng lão. Đã 2 ngày rồi. Giang Trần sớm đã chết hẳn rồi. Vì không thể nào. Sư phụ không thể chết được. Âu Dương trưởng lão Âu Dương, nếu Giang Trần đã chết vị trí thủ tọa của đỉnh Thái Nhất này, chẳng phải sẽ bị bỏ trống sao? Không lẽ đỉnh để 2 tên mới nhập môn được vài tháng linh mới này tiếp quản đấy chứ? Người. Chuyện này e là phải xem các trưởng lão khác có muốn tiếp quản đỉnh Thái Nhất hay không. Vừa hay. Đỉnh Thái Nhất nằm ngay cạnh đỉnh sông nhai của ta có thể tiếp quản luôn. Này, ngươi. Dựa vào cái gì mà giao cho ngươi chứ? Bản tọa lẽ nào không thể tiếp quản đỉnh Thái Nhất sao? Trịnh Khâm Mặc, ngươi mơ đẹp quá nhỉ? Dựa vào cái gì? Ngươi nói là của ngươi, thì là của ngươi sao? Ngươi nói là của ngươi thì là của ngươi chắc. Chỉ dựa vào lũ phế vật các ngươi tu vi của các ngươi, có thể vượt qua bản tọa không? Ngươi không ngờ đã đột phá Nguyên Anh rồi. Chuyện này xảy ra từ khi nào vậy? Đừng đem bản tọa ra so sánh với lũ phế vật các người. Thế nào, Âu Dương trưởng lão, bản tọa có tư cách tiếp quản đỉnh Thái Nhất chưa? Xưa nay các vị trưởng lão thủ tọa bình thường của thánh địa hiếm ai có thể đột phá Nguyên Anh, đa phần đều là sau khi từ chức mới yên tâm bế quan, cộng thêm tài nguyên tích lũy nhiều năm mới có khả năng đó. Trịnh Khâm Mặc này thiên phú lại cao đến vậy sao? Nếu ngươi đã có tu vi như vậy, ta nghĩ chắc không còn ai phản đối nữa đâu. Tốt, cuối cùng, đỉnh Thái Nhất cũng rơi vào tay bản tọa rồi. Cứ như vậy, bản tọa có thể yên tâm tìm kiếm cây Khốn Long Đinh cuối cùng rồi. Kẻ nào dám nhúng tay vào đỉnh Thái Nhất của ta? Sư phụ. Ai dám đụng đến đỉnh Thái Nhất của ta? Sư phụ. Sư phụ, người về rồi. Sư phụ, Cơ Huyền, 2 người không sao chứ? Sư phụ. Cơ Huyền, các con có bị thương không? Không sao chứ? Không bị thương chứ? Sư phụ sóng gió gì mà chưa từng thấy qua? Sao có thể xảy ra chuyện được chứ? Tốt quá rồi. Không sao là tốt rồi. Làm bọn con sợ chết khiếp. Rõ ràng lúc đầu Cũng sợ đến phát khiếp còn gì. Khổ khổ. Giang Trần, ngươi thế mà lại không sao? Bị cuốn vào bí cảnh đại đế, với năng lượng còn chưa ổn định vậy mà vẫn có thể bình an vô sự trở ra. Chuyện này làm sao có thể chứ? Ngay cả những đại năng trên Nguyên Anh cảnh cũng chẳng dám tự tiện xông vào. Muốn chiếm đỉnh Thái Nhất của ta, đợi kiếp sau đi. Giang Trần, bí cảnh đại đế cuốn ngươi vào mà ngươi vẫn không chết. Đó đương nhiên là vì bản tọa có phong thái của đại đế. Được lắm. Giang Trần, chuyện này chưa xong đâu. Bí cảnh đại đế. Bí cảnh biến mất rồi. Thế mà chỉ duy trì được có 2 ngày. Vậy có nghĩa là toàn bộ cơ duyên trong bí cảnh đại đế lần này đều đã bị Giang Trần chiếm hết rồi. Đừng có nhìn ta như vậy chứ. Ta cũng chỉ vào đó ở một lát rồi ra ngay thôi. Chẳng được cái gì cả. Tốn công vô ích. Sư phụ, lão bá đó là ai vậy? Lão già này ở đâu ra thế? Lúc nãy có ở đây không? Thuộc đỉnh nào vậy? Vừa rồi mọi người đều dán mắt vào bí cảnh. Ai mà chú ý đến một lão già tầm thường như thế này chứ? E là đã ở đây từ sớm rồi. Ông ấy là đệ tử mới thu nhận của ta. Đệ tử sao? Chắc hẳn 2 vị đây chính là đại sư tỷ và nhị sư tỷ rồi. Tiểu sư đệ bái kiến 2 vị sư tỷ. Đệ tử. Đỉnh Thái Nhất vẫn còn đệ tử già thế này sao? Tuổi này chắc còn lớn hơn cả cha tôi nữa.
Hừ, đúng là đình Thái Nhất có khác, chuyên đi nhặt rác rưởi, mãi mà không đổi được cái tính đó. Lúc trước khi ta nhận Tiểu Phạm, ngươi cũng nói như vậy đúng không? Hừ, cái này không giống. Dù hắn có là thập đại tiên thể, mà đến tuổi này rồi thì cũng phế rồi. Quả thực là vậy. Dù cho là thập đại tiên thể lãng phí cả đời đến tuổi này mới muốn tu luyện thì cũng vô dụng thôi. Phải công nhận là cách chọn đồ đệ của Giang Trần này thật sự là khác người quá đi. Trên người vị lão bá này lại có một loại hào quang khiến tôi phải run rẩy. Xin lỗi đại sư Tỷ. Tỷ là cửu vĩ thiên hồ, nên khá nhạy cảm với khí tức của ta. Ta sẽ cố gắng thu liếm lại một chút. Cảm ơn lão sư đệ. Đừng nói mấy chuyện này nữa Giang Trần. Cậu có thấy hoàng tử Cơ Minh không? Đúng vậy. Ngoài Giang Trần và Cơ Huyền ra chỉ có hoàng tử Cơ Minh là vào bí cảnh hoàng tử Cơ Minh đâu rồi? Chẳng lẽ vẫn chưa ra sao? Nhưng bí cảnh này đã biến mất rồi. Hắn có thể đi đâu được chứ? Thấy rồi. Vậy thì tốt. Nếu hoàng tử dòng chính của Đại Càn gặp chuyện ở thánh địa của chúng ta, chắc chắn sẽ khiến vương triều phẫn nộ. Nếu vương triều và thánh địa xảy ra xung đột thì rắc rối lớn rồi. Chắc chắn sẽ khiến sinh linh lầm than. Đúng vậy, đúng thế. Nghiêm trọng vậy sao? Đương nhiên rồi. Thế lực có cảnh giới đại thừa trấn giữ trên khắp thiên hạ chỉ có vài nơi thôi. Vậy hoàng tử Cơ Minh đâu rồi? Chết rồi. Chết rồi. Cái gì? Cái gì ngươi nói đích tử tam hoàng tử của Đại Càn Hoàng Triều chết rồi? Ở trong bí cảnh là hắn muốn ra tay với chúng ta trước cái chết đó là do hắn tự chuốc lấy thôi. Nhưng ai có thể làm chứng cho các ngươi đây? Đại Càn Hoàng Triều cũng chưa chắc sẽ chấp nhận cách nói này đâu. Vấn đề lớn rồi đây. Ôi trời, thực lực của Đại Càn Hoàng Triều này còn nhìn hơn thánh địa nửa phần. Hơn nữa hiện tại thánh chủ đang bế tử quan. Cơ Minh cái tên phế vật đó không ngờ lại chết trong bí cảnh. Chờ đã, hoàng tử tuyệt đối sẽ không bỏ qua đâu. Mà thánh địa không muốn xung đột với hoàng triều thì chỉ có thể giao Giang Trần ra thôi. Tốt lắm Cơ Minh, coi như cái tên phế vật ngươi vẫn còn chút tác dụng. Giang Trần, phen này ngươi gây họa lớn rồi, đó là đích tử của hoàng đế Hoàng Triều đấy. Sư huynh Âu Dương đột nhiên phát hiện một toán binh mã của Đại Càn Hoàng Triều đang đằng đằng sát khí xông về phía thánh địa. Bọn họ đến nhanh vậy sao? Chuyện này hệ trọng việc này ta cũng không quyết định được nữa, chỉ có thể kinh động đến các thái thượng trưởng lão thôi. Giang Trần, phen này không ai bảo vệ được ngươi nữa rồi. Bản tọa đời tiếp quản đỉnh Thái Nhất này đâu. Vãi thật, phô trương quá vậy. Sao bọn họ có thể đến nhanh như thế? Khí tức mạnh quá. Ai cũng biết là quan hệ giữa ta và Giang Trần không có thân thiết gì đâu. Chuyện của hoàng tử ta hoàn toàn không biết gì hết. Đúng. Trên đỉnh của ta còn có việc ta đi trước một bước đây. Hỗn độn thánh địa, mau trả lại tam hoàng tử Đại Càn cho ta. Ta chính là đại hoàng tử của Đại Càn hỗn độn thánh địa, mau trả lại tam đệ cho ta. Âu Dương Võ, chuyện này là sao? Hoàng triều và thánh địa xưa nay vốn luôn thái bình vô sự, sao lại gây ra trận thế lớn thế này? Sư bá, ôi dào, tất cả là tại kẻ ở Thái Nhất Phong này. Cái tên Giang Trần đó dẫn tam hoàng tử của Hoàng Triều vào bí cảnh bản thân thì đi ra. Kết quả là tam hoàng tử của Hoàng Triều đã bỏ mạng rồi. Cái gì? Thái tử của Đại Càn Hoàng Triều lại chết trong thánh địa của chúng ta? Là Cơ Minh ra tay trước. Chúng ta không đánh trả chẳng lẽ ngồi chờ chết sao? Có ai làm chứng không? Không có. Hoàng Triều không có ý định khai chiến với thánh địa, giao kẻ này và Cơ Huyền ra cho bản tọa. Chuyện này sẽ không còn liên quan đến thánh địa nữa. Các vị thái thượng trưởng lão, chuyện này là do Giang Trần gây ra, rào hắn ra là điều đương nhiên mà. Sư phụ là thủ tọa của Thái Nhất Phong, chẳng lẽ thánh địa lại dễ dàng muốn ra một vị thủ tọa ra như vậy sao? Luật lệ của thánh địa. Giang Trần lúc này chỉ là trưởng môn đại diện mà thôi. Nếu muốn trở thành trưởng môn chính thức thì còn phải đợi 1 năm sau các đệ tử vượt qua khảo hạch mới có thể đảm nhận. Nói như vậy, chỉ cần giao ra một. Đệ tử không quan trọng là có thể giải quyết được vấn đề, vậy thì còn gì phải do dự nữa. Đúng thế. Âu Dương Võ, chỉ vì chuyện này mà ngươi lại gọi chúng ta ra, ngươi có biết việc cưỡng ép làm gián đoạn bế quan hậu quả nghiêm trọng thế nào không? Chuyện này liệu có thể thương lượng lại với Hoàng Triều một chút,
rồi mới quyết định không? Người muốn phá vỡ sự hòa bình giữa Hoàng Triều và Thánh Địa hay sao? Chuyện này, Điện hạ, xin cứ tự nhiên. Còn không mau quỳ xuống chịu chết. Hừ. Đây chính là ba vị thái thượng, trưởng lão của Thánh Địa. Hỗn độn sao? Chỉ lo tu vi cá nhân hoàn toàn không màng đến sống chết của đồng môn. Tên danh con người không có tư cách đánh giá bọn ta. Đây là nhân quả của chính ngươi, không nên làm liên lụy đến Thánh Địa. Tốt lắm. Ta thừa nhận là đối với Thánh Địa vẫn còn chút tình nghĩa xưa. Xem ra bây giờ chỉ là ta đơn phương tình nguyện mà thôi. Giang Trần, ngươi đã bị Thánh Địa bỏ rơi rồi. Hôm nay không một ai có thể cứu được ngươi. Vậy để ta xem thử vị đại hoàng tử này có đủ bản lĩnh để đưa ta đi hay không. Ngu muội cuồng vọng. Ngươi sẽ phải trả giá cho sự ngông cuồng của mình. Chuyện này là sao? Sao có thể chứ? Sao ta lại có cảm giác sợ hãi trước tên danh con này được? Sao không động đậy gì nữa rồi? Chẳng phải nói là muốn đưa ta đi sao? Không thể nào. Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Quỳ xuống cho ta. Sao có thể như vậy? Đại thái tử bệ hạ, sao ngài có thể quỳ xuống trước hắn chứ? Ta không biết. Tại sao? Tại sao chứ? Ta chính là huyết mạch đích hệ của hoàng thất mà. Khốn Long Đinh này quả nhiên đối với huyết mạch của hoàng thất Đại Càn có sức áp chế kinh người. Thái tử Đại Càn vậy mà lại quỳ xuống dập đầu trước một đệ tử trẻ tuổi Giang Trần này, rốt cuộc có lai lịch thế nào? Hắn chỉ là một đệ tử bình thường trên đình Thái Nhất thôi mà. Sau khi sư phụ hắn qua đời, thì tiếp quản đình Thái Nhất thu nhận vài đệ tử, thiên phú bất phàm. Nhưng bản thân hắn, đáng lẽ thiên phú phải rất bình thường mới đúng chứ. Không thể nào. Đây rõ ràng là biểu hiện của sự áp chế huyết mạch. Điều này chứng tỏ huyết mạch của Giang Trần còn cao quý hơn cả đích hệ của Hoàng thất Đại Càn nữa. Sao lại có thể như vậy? Bản hoàng tử chính là người mang dòng máu đích hệ hoàng thất cao quý đấy. Ồ, có được một chút huyết mạch khí vận kim long mà đã thật sự coi mình là cái thá gì rồi sao? Sao hắn lại biết được? Hoàng Triều chưa từng tiết lộ ra bên ngoài nguồn gốc của huyết mạch. Được rồi, bản tọa đại nhân đại lượng. Mau dẫn người của ngươi cút đi bản tọa. Sẽ coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Hai vị cung phụng. Cung phụng của Đại Càn Hoàng Triều nghe nói đều là đại năng, luyện thần cảnh, chỉ còn cách đại thừa cảnh một bước chân. Không ngờ rằng đại hoàng tử lại dẫn theo cung phụng đến đây. Xem ra Hoàng Triều đối với chuyện này quyết không bỏ qua đâu. Dù sao thì cũng đã chết một vị hoàng tử. Đích hệ Đại Càn Hoàng đế chắc chắn sẽ nổi trận lôi đình. Tên tiểu tử kia to gan, dám vô lễ với điện hạ. Sư phụ, người không sao chứ? Chết tiệt, không ngờ pháp lực lại mạnh như vậy. Hào quang của ta không có tác dụng với hắn. Cung phụng không phải là huyết mạch hoàng thất, chỉ là tu sĩ được chiêu mộ, về đương nhiên là không có tác dụng rồi. Ba vị thái thượng trưởng lão thật sự không quản nữa sao? Âu Dương trưởng lão, ông đã bảo vệ Giang Trần như thế? Hay là tự mình lên đó mà ngăn cản họ đi? Hai vị luyện thần cảnh, nếu ba vị thái thượng trưởng lão sẵn lòng ra tay thì vẫn có thể chống đỡ được. Nhưng rõ ràng là họ không muốn vì Giang Trần mà đắc tội với Hoàng Triều. Khí vận của Giang Trần này hôm nay thật sự đã tận rồi sao? Tuy không biết tại sao đại hoàng tử lại đối xử với Giang Trần như vậy, nhưng trước sức mạnh tuyệt đối, mọi sự vùng vẫy đều vô ích. Đợi bản tọa chiếm được Thái Nhất Phong đại kế sẽ thành. Hai vị, bắt lấy tên tiểu tử đó và Cơ Huyền cho ta. Nhóc con, đừng vùng vẫy nữa để tránh phải chịu khổ sở. Ta cũng khuyên các người như vậy. Đóng cửa, thả Lao Thành. Giang Trần ngươi để lão già này trắng ở phía trước là muốn làm gì vậy? Chẳng lẽ lão già này là đại năng luyện thần cảnh? Bản tọa ở trên người lão không cảm nhận được bất kỳ tu vi nào. Chỉ là một người bình thường mà thôi. Nếu thật sự là luyện thần cảnh, với tu vi của bản tọa, sao có thể không cảm nhận được chứ? Giang Trần, cái đầu phế vật này của ngươi hỏng rồi sao? Có phải là để lão già này ra đây ăn vạ không? Tốt lắm,
Đã lâu rồi không có ai dám sỉ nhục lão phu như vậy. Hai cái thể chất đại thừa, nhưng đáng tiếc tạp chất quá nhiều. Tối đa chỉ có thể tới luyện thần cảnh. Đời này muốn đột phá đại thừa, e là vô vọng. Lão già kia tìm chết. Cái gì? Nhẹ tênh thế này. Chưa ăn cơm sao? Đây chính là uy năng của luyện thần cảnh sao? Chỉ là dư chấn thôi mà đã như vậy rồi. Nếu ta phải đối mặt với chiêu này, Trong nháy mắt sẽ bị đánh tan xác. ngươi là đại thừa cảnh. Đại thừa cảnh? Chuyện này sao có thể chứ? Đại thừa cảnh sánh ngang với thánh chủ của thánh địa, đế vương của hoàng triều đấy. Thảo nào ta không cảm nhận được tu vi của lão. Giang Trần sao lại có một trợ thủ đại thừa cảnh cơ chứ? Trợ thủ? Không. Lão Hủ là đệ tử của ngài ấy. Đây là sư phụ của Lão Hủ. Là ngươi muốn gây khó dễ cho sư phụ của Lão Hủ sao? Cung phụng. Mau ngăn hắn lại. Lão phu làm sao chống đỡ nổi một đại năng. Đại thừa cảnh e là phải đích thân phụ hoàng của ngươi đến mới được. Không thể nào. Chẳng phải hỗn độn thánh địa chỉ có thánh chủ là một đại thừa cảnh thôi sao? Sư phụ, có cần đệ tử giết hắn không? Ngươi dám? Phụ hoàng sẽ không tha cho các ngươi đâu. Giết hắn ở đây sẽ gây thêm phiền phức cho sư phụ đó. Còn không mau cút. Đinh ở lại đây chờ cơm chắc. Đi. Giang Trần, ngươi quen biết một vị tiền bối đại năng thế này từ khi nào vậy? Chú ý lời nói của ngươi. Lão Hủ là đệ tử của sư phụ, không được làm loạn bối phận. Lão Thành, đừng nghiêm trọng hóa vấn đề thế. Trưởng lão Âu Dương là một trong số ít người tốt ở thánh điện này rồi. Hóa ra là vậy. Vãn bối bái kiến trưởng lão Âu Dương. Không dám. Tài hạ có đức có tài gì mà dám nhận lễ của một đại năng đại thừa cảnh chứ? Giang Trần, hồi sư phụ ngươi còn ở đây ta còn từng chỉ điểm cho hắn vài câu đấy. Nói đi cũng phải nói lại. Ta và Thái Nhất Phong của các ngươi cũng có chút tình nghĩa lâu năm. Đúng. Năm đó Thái Nhất Phong nhân đinh thưa thớt. Ta còn lo lắng thay cho hắn nữa kìa. Đừng nghe hai lão đó nói linh tinh. Ta và sư gia của ngươi mới thật sự là hảo hữu lâu năm. Hồi còn trẻ thường xuyên cùng nhau luận võ. Chúng ta ấy mà đều là chỗ người nhà cả. Lão Thành, nhớ kỹ lấy. Nhớ kỹ. Ba vị này chính là những kẻ xấu xa thực sự. Còn không mau cút. Muốn chết ở đây sao? Giang Trần, ngươi cũng đừng có quá ngạo mạn. Đợi đến khi thánh chủ xuất quan, chắc chắn sẽ không tha cho ngươi đâu, dù cũng là đại thừa cảnh. Nhưng ở thánh địa, không ai là đối thủ của thánh chủ cả. Giang Trần, ngươi tự lo liệu lấy thân mình đi. Trưởng lão, Lão Thành, vẫn còn một kẻ xấu xa nhất trong khắp hỗn độn thánh địa này. Cái đồ chó Trịnh Khâm Mặc đâu rồi? Chạy cũng nhanh đấy. Đại thừa cảnh, không ngờ Giang Trần lại đưa một kẻ đại thừa cảnh đến đỉnh thánh nhất. Chuyện này không thể nào. Thế gian này có được mấy người ở đại thừa cảnh chứ? Cho dù thánh chủ sốt quan cũng chẳng thể làm gì được Giang Trần đâu. Sau này bản tọa muốn nhúng tay vào đỉnh thái nhất, lại càng không thể. Giang Trần, là người ép ta. Cả vùng thánh địa hỗn độn này thực chất chính là một đại trận trấn áp hỗn độn chi long, và 9 chiếc khốn long đen đó chính là trận nhãn. Mấy chục đời tổ sư đỉnh Song Nhai của ta đã tốn hàng ngàn năm để nghiên cứu và lên kế hoạch mới có được 8 chiếc. Còn chiếc cuối cùng lại nằm ở đỉnh thái nhất. Gom đủ 9 chiếc khốn long đinh là có thể hấp thụ sức mạnh của hỗn độn chi long. Hiện giờ tuy chỉ có 8 chiếc, theo lý mà nói, vẫn có thể cưỡng ép hấp thụ. Giờ chỉ còn cách mạo hiểm thứ một lần thôi. Dù chỉ có được sức mạnh ngắn ngủi, chỉ cần đoạt được chiếc khốn long đinh cuối cùng, thì mọi chuyện sẽ êm xuôi.
Sức mạnh thật thuần khiết làm sao? Đây, chính là sức mạnh bản nguyên của đất trời sao? Tu vi của bản tọa đang tăng lên nhanh chóng. Đại thừa cảnh cũng chỉ đến thế mà thôi. Nguyên, đợi. Cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi một chút rồi. Ngồi đi, mọi người, ngồi, cả đi. Ngồi đi. Được. Sư phụ, người mau kể cho chúng con nghe đi, rốt cuộc là chuyện thế nào vậy vị? Sư đệ này sao lại bái vào môn hạ của người thế? Trong bí cảnh này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Nhưng so với chuyện đó, hiện tại còn có một việc quan trọng hơn. Sư phụ, đây là cái gì vậy? Bên trong này chính là đồ tốt mà vị đại đế đó để lại. Đây là một phần năng lượng tu vi của đại đế. Cũng là thứ mà chủ nhân cũ để lại cho chủ nhân mới. Mọi người cùng tốt, mới là tốt thật sự. Một mình ta thì đáng là bao. Các con mau chóng luyện hóa nó đi. Đa tạ sư phụ. Sư phụ, đây là năng lượng tu vi của đại đế đó. Người cứ thế mà đưa cho chúng con sao? Đúng vậy sư phụ. Nói đây là bảo vật chân quý nhất thế gian cũng không quá lời đâu. Nếu bệ hạ biết đến vật này, chắc chắn sẽ sẵn sàng dùng cả hoàng triều để đổi lấy. Các con là đệ tử của ta. Thứ tốt nhất của ta, đương nhiên phải dành cho các con. Được rồi, nói nhiều cũng vô ích, mau luyện hóa đi. Vâng. Dù sao thì ta cũng có hệ thống. Các con thăng tiến cũng chính là ta thăng tiến. Hành động này của sư phụ thật sự mang phong thái hào sảng của lão chủ nhân năm xưa. Phát hiện ký chủ đầu tư tu vi đại đế cho các đệ tử, kích hoạt bạo kích vạn lần. Vật phẩm đầu tư biến thành tinh huyết đại đế. Tu vi của ba vị sư tỷ tăng lên một cách đáng kinh ngạc như vậy. Cho dù có hấp thụ toàn bộ năng lượng năm xưa của lão chủ nhân thì cũng không đến mức này. Ba người bọn họ đều thiên phú dị bẩm. Tu vi tăng lên nhiều chút cũng là bình thường. Thế này mà gọi là nhiều chút sao? Ba người họ đã tiếp cận đại thừa cảnh rồi. Phát hiện đệ tử của ký chủ Tiểu Cửu đột phá đại thừa cảnh điểm, xây dựng tông môn tăng 400 điểm. Phát hiện đệ tử của ký chủ Trần Tiểu Phàm đột phá đại thừa cảnh, điểm xây dựng tông môn tăng 500 điểm. Phát hiện đệ tử của ký chủ Cơ Huyền đột phá đại thừa cảnh, điểm xây dựng tông môn tăng 400 điểm. Điểm xây dựng tông môn hiện tại là 1.800 điểm. Tu vi của ký chủ tăng thêm 65 tầng. Sư phụ, tu vi của người cũng bắt đầu tăng vọt rồi. Có lẽ là vì ta thấy các đệ tử tu vi đều có tiến triển, nên trong lòng vui sướng tu vi của bản thân cũng theo đó mà tăng lên. Sao có thể như vậy được? Tu vi của người đã không hề thua kém lão chủ nhân năm xưa rồi. Ý con là ta sắp trở thành đại đế rồi sao? Cái đó thì chưa đâu. Đất trời hiện nay đang bị xiềng xích kìm hãm, đã không thể phi thăng được nữa. Bất kỳ ai cũng chỉ có thể tu luyện đến tu vi đại thừa đỉnh phong. Tuy nhiên, một khi xiềng xích thiên địa bị phá vỡ, người lập tức có thể thăng cấp đại đế. Cả ba vị sư tỷ cũng vậy. Ý còn là hiện giờ trên Thái Nhất Phong, tính cả ta là 4 người, đều đã là đại thừa đỉnh phong, đều có khả năng đột phá thành đại đế. Đúng vậy. Là hướng của Song Nhãi Phòng. Là hơi thở hỗn độn. Kẻ đó đã cưỡng ép đánh thức một luồng hơi thở của hỗn độn chi long. Hơi thở hỗn độn. Người của Song Nhai Phong cuối cùng cũng không nhịn được rồi. Tốt lắm. Bản thánh chủ đã đợi bao nhiêu năm nay cuối cùng cũng đợi được rồi. Giang trần người, dám đối đầu với bổn tọa khắp nơi. Hôm nay sẽ khiến ngươi hải cốt không còn. Cưỡng ép nuốt chừng một luồng khí hỗn độn. Giờ đây, tu vi tăng vọt, nhưng thần trí lại không còn tỉnh táo. Trịnh Khâm Mặc, ngươi muốn làm gì? Ngươi bị làm sao vậy? Âu Dương Võ Người chỉ biết suốt ngày nói về cái luật pháp của người. Thật ra ta đã ngứa mắt ngươi từ lâu rồi.
Trịnh Khâm Mặc sao đột nhiên lại có thực lực thế này? Lẽ nào hắn đã tẩu hỏa nhập ma rồi? Lũ vô dụng. Các ngươi đúng là một lũ vô dụng. Trịnh Khâm Mặc ngươi cũng đừng có quá coi trời bằng vung. Ta chính là trời. Cái đại thừa cảnh đỉnh phong, sao có thể như vậy được chứ? Lũ vô dụng các người, không nên sống trên đời này. Hôm nay ta sẽ kết liễu các người. Trịnh Khâm Mặc, chẳng phải ngươi đang tìm Giang Trần sao? Đúng vậy. Phải. Người ta tìm chính là Giang Trần. Ôi trời đất ơi, lũ vô dụng các người. Đúng là không phải con người mà. Thánh địa nuôi ngươi bao nhiêu năm qua, đã đến lúc ngươi phải hy sinh vì thánh địa rồi đấy. Giang Trần không trụ được bao lâu đâu. Mau đi đi. Không thể nào. Sao ngươi có thể đỡ được một trường của ta? Đây cũng là đại thừa cảnh. Giang Trần, sao có thể là đại thừa cảnh được chứ? Lao Thành, không phải ngươi nói ta đã đột phá lên đại thừa đỉnh phong rồi sao? Sao vẫn không đấu lại hắn? Cùng là đại thừa đỉnh phong, nhưng trên người hắn có khí hỗn độn, đó là sức mạnh nguồn gốc của trời đất, tự nhiên sẽ mạnh hơn một chút. Giang Trần, ngươi không đấu lại ta đâu. Một đại thừa đỉnh phong không đủ, vậy thì thêm vài người nữa. Các đệ tử đâu rồi? Có mặt. Có mặt. Đại thừa cảnh. Đệ tử của Giang Trần cũng đều là đại thừa cảnh cái này. Cái này cũng đáng sợ quá rồi. Lão Phu đây là tu luyện tẩu hỏa nhập ma rồi, nên mới nhìn thấy ảo cảnh sao? Trịnh Khâm Mặc đã đến lúc này rồi. Nợ giữa hai ta, nên tính toán một chút đi. Sư phụ ta có phải bị ngươi hại chết không? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Bản tọa đã hấp thụ sức mạnh hỗn độn. Trước mặt bản tọa các ngươi đều là phế vật. Ta đang hỏi ngươi. Sư phụ ta, có phải bị ngươi giết không? Hắn chỉ là một tên phế vật. Nếu không phải vì hắn trăm phương ngàn kế ngăn cản, ta đã sớm thành công rồi. Thành công rồi. Được. Giết người đền mạng. Ta sẽ báo thù cho sư phụ. Ai? Đây. Thánh chủ cuối cùng ngài cũng xuất quan rồi. Thánh chủ. Hóa ra ngươi chính là thánh chủ của hỗn độn thánh địa. Cửu vĩ thiên hồ, thập đại tiên thể, huyết mạch kim long, còn có cả một thần thú kỳ lân. Không ngờ Thái Nhất Phong lại hội tụ nhiều thiên tài kiệt xuất đến vậy. Sớm biết như vậy, ta đã nên ra ngoài sớm hơn rồi. Nhưng mà không còn quan trọng nữa. Ngươi định bao che cho Trịnh Khâm Mặc sao? Chỉ là quân cờ thôi. Ngươi nghĩ rằng Chỉ dựa vào tổ sư các đời của Song Nhai Phong là có thể tự mình khám phá ra bí mật lớn nhất của hỗn độn thánh địa sao? Đồ ngu xuẩn. Là ngươi. Ngươi đã lợi dụng Song Nhai Phong. Có thể nhìn thấu được một phần bí mật của hỗn độn thánh địa. Đã là phúc phần to lớn của loài kiến hôi như ngươi rồi. trời ạ, cái cảnh tượng gì thế này? Hắn muốn phá giải phong ấn đánh thức hỗn độn chi long. Đây chẳng phải là tìm đường chết sao? Vậy nếu như vị thánh chủ được gọi là này chính là do một luồng khí tức của hỗn độn chi long hóa thành thì sao? Cái gì? Mau chạy đi. Sau 5 tháng đằng đẵng,
Cuối cùng ta cũng tái lâm nhân gian. Chuyện này lại là sao nữa? Hỗn độn chi long, thức tỉnh xiềng xích giữa trời đất, đã bị phá bỏ chúng sinh, có thể một lần nữa phi thăng thành đế rồi. Tốt, kế hoạch thay đổi. Chuẩn bị thành đế. Chuyện gì đang xảy ra thế? Chỉnh Khâm Mặc đáng chết. Vẫn còn một chiếc khốn long đinh nữa. Chưa rơi vào tay mà đã cưỡng ép thức tỉnh sức mạnh hỗn độn. Giao chiếc khốn long đinh cuối cùng ra đây. Ngươi là ai chứ? Dựa vào cái gì mà phải đưa cho ngươi? Ngươi, trên người có hơi thở của Phục Long. Ta phải giết ngươi. Tại sao trên người các ngươi đều có hơi thở của hắn? Một Phục Long Đại Đế ngã xuống, sẽ còn hàng ngàn hàng vạn Phục Long Đại Đế đứng lên các đệ tử, có mặt theo sư phụ thu phục con rồng này. Không thể nào. Ta tuyệt đối sẽ không bị phong ấn lần nữa. Giờ thì an toàn rồi. Cuối cùng cũng hoàn thành rồi. Sư phụ, chúng ta đã chiến thắng con rồng có thực lực đại đế. Đúng vậy thưa sư phụ. Không ngờ có một ngày con có thể giao chiến với đối thủ tầm cỡ đại đế. Đa tạ sư phụ. Nếu không nhờ sư phụ con không thể ngờ mình có thể đi được đến bước đường hôm nay. Tất cả cứ như là một giấc mơ vậy. Ta đã nói rồi, ta nhất định sẽ báo thù cho sư phụ. Bản tọa hóa ra bấy lâu nay luôn bị kẻ khác lợi dụng. Thế nên ngươi mới chính là kẻ ngu ngốc và phế vật nhất. Nhanh lên, mau đi tranh chỗ đi. Nhanh lên nào, đợi tôi với theo sát vào. Nhanh lên chút đi. Mau tranh lấy chỗ ngồi. Đây chính là Thái Nhất Thánh Địa đấy. Lần đầu tiên tuyển chọn công khai. Tranh chỗ thì có ích gì chứ? Nhận đệ tử là xem thiên phú mà. Đồ ngốc, ngươi không biết gì sao? Thái Nhất Thánh Địa đã nói rồi, chỉ cần là người có phẩm hạnh đoan chính, đều có thể được nhận làm đệ tử. Như vậy mà có thể dạy ra được đệ tử lợi hại sao? Sao lại không thể chứ? Nhìn kìa, hạ xuống rồi, tiên nữ hạ phàm rồi. Lợi hại quá. Đẹp quá đi. Là nữ đế huyền thiên của Đại Càn Hoàng Triều, còn có Cửu Thiên Đế và Phàm Thiên Đế nữa. 3 đại thiên đế đương thời đều hội tụ ở đây. Cả 3 vị thiên đế đều là đệ tử của Thái Nhất Thánh Địa các đại đế. Trong thiên hạ ngày nay đều xuất thân từ Thái Nhất Thánh Địa. Thật khó mà tưởng tượng nổi Thái Nhất Thánh Địa phải có nền tảng thâm hậu đến nhường nào mới có thể dạy dỗ ra 3 vị thiên đế như vậy. Nói như vậy sư phụ của họ là ai chứ? Chúng ta chưa từng nghe nói qua bao giờ. Đúng vậy nhỉ? Sư phụ, phía Sơn Môn hình như rất náo nhiệt đấy. Người không đi xem thử sao? Không đi đâu. Ta đã thành đại đế rồi. Còn tốn công tốn sức nhận nhiều đệ tử như vậy làm gì chứ? Tiểu Phàm và Tiểu Cửu chẳng phải nói là họ cũng muốn dạy đệ tử sao? Cứ để họ đi thử xem việc nhận đệ tử có đơn giản như họ nghĩ hay không. Vậy đến lúc họ gặp vấn đề tìm đến người định mặc kệ thật sao? Vậy phải xem là vấn đề gì đã. Phát hiện Thái Nhất Thánh Địa đã nhận 13.762 đệ tử. Điểm cống hiến tông môn bò 137.620. Trời đất ơi, họ đã nhận bao nhiêu đệ tử vậy trời? Hết phim.